Sống còn cùng kẻ dị thường dưới tầng hầm. 1. Hắn ta sẽ bắt đầu ở góc xa nhất trong tầng hầm của bạn. Nếu bạn nhìn thấy hắn, đừng phản ứng thái quá. Hắn có thể quyết định đi tiếp. 2. Nếu kẻ xâm nhập quyết định ở lại, hắn ta sẽ tiến gần hơn mỗi tuần một bước. 3. Đừng cố gắng nói chuyện với hắn, làm hại hắn hoặc lôi kéo bên thứ ba vào cuộc. 4. Bất kỳ vi phạm nào đối với quy tắc số 3 thường dẫn đến việc hắn ta tiến nhanh hơn vài bước, tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của hành động vi phạm. 5. Việc chặn cửa là chấp nhận được. Điều này sẽ làm hắn ta chậm lại, nhưng quá trình này sẽ rất ồn ào gây khó ngủ. 6. Đối với những người khác, kẻ đột nhập sẽ xuất hiện dưới dạng ma nơ canh hoặc hình nộm bằng cao su, hoặc giá treo áo, vân vân. Đừng để khách đến gần hắn. 7. Kẻ đột nhập sẽ không di chuyển miễn là bạn có khách trong nhà. Những vị khách thực sự muốn ở đó. Có lần tôi cho một người bạn cũ ngủ trên ghế sofa 3 tháng và kẻ đột nhập không tiến thêm một bước nào. 8. Bạn có thể rời khỏi nhà, nhưng không bao giờ ngủ ở bất cứ nơi nào khác. Không bao giờ lập kế hoạch chuyển nhà. Thậm chí lướt web tìm nhà cũng không được. Tầm quan trọng của quy tắc này không thể bị xem nhẹ. Lưu ý chung, không có quy tắc nào trong số này là cố định. Kẻ đột nhập dường như tiến hóa và phản ứng tùy thuộc vào hành động của bạn. Cá nhân tôi khuyên bạn nên đo khoảng cách từ vị trí của hắn đến góc xa nhất của ngôi nhà, tính xem hắn sẽ mất bao lâu để đến được chỗ bạn, bố trí phòng ngủ của bạn càng xa càng tốt. Đã đặt rồi thì không, được di chuyển giường, từ nay về sau phải ngủ ở đó. Xin lưu ý rằng, đôi khi hắn sẽ rời khỏi vị trí của mình và đi lang thang lên tầng, cố gắng hết sức để phớt lờ hắn. Hắn ta sẽ luôn quay về nơi cuối cùng mà hắn đã dừng lại. Tôi đã phải bật cười khi đọc danh sách đầy lỗi chính tả về những quy tắc ngu ngốc để lại trước cửa nhà mình. Chắc hẳn do một đứa trẻ trong khu phố nghĩ ra vì quá rảnh rỗi, nhưng phải công nhận là sáng tạo đấy. Bước vào trong, tôi gấp nó lại và cất đi. Dù sao thì cũng tốt hơn là bị ném giấy vệ sinh vào nhà. Tôi ngồi phịch xuống ghế sofa phòng khách, tiếp tục xem trận đấu. Tôi vừa chuyển đến khu phố này, sở hữu một ngôi nhà riêng là mục tiêu cả đời của tôi từ năm 18 tuổi. Giờ đây, sau 15 năm làm việc, tiết kiệm và gánh chịu món nợ khổng lồ, cuối cùng tôi cũng có một nơi ở của riêng mình. Hoan hô! Một món hời cho một ngôi nhà 2 tầng khiêm tốn xây năm 1980 với tầng hầm và hồ bơi ở sân sau. Tầng chính có thiết kế mở, bếp, phòng khách và lối vào dẫn lên tầng trên. Tầng trên có một hành lang ngắn với 3 cửa, phòng ngủ chính, phòng khách và phòng tắm. Ngôi nhà này là thứ duy nhất trong cuộc đời cô đơn của tôi mà tôi cảm thấy tự hào. Có cái gì đó lọt vào khóe mắt tôi. Bên kia phòng khách, ở hành lang phía trước, cửa tầng hầm hé mở. Một khe hở tối đen. Được rồi, tôi quay lại xem TV. Có lẽ tôi đã quên đóng nó lại trước đó. Cố gắng phớt lờ nó, tôi tập trung vào trận đấu nhiều nhất có thể. Nhưng cánh cửa hé mở cứ luẩn quẩn trong tầm nhìn của tôi. Nó cứ khiến tôi có cảm giác như có ai đó đang theo dõi mình. Mẹ kiếp, tôi đứng dậy khỏi ghế sofa, đi ngang qua phòng, đóng cửa lại rồi quay trở lại. Cảm thấy ngượng ngùng, tôi ngồi phịch xuống ghế và gác chân lên bàn cà phê. Có lẽ cái danh sách quy tắc ngớ ngẩn đó đang ám ảnh tôi. Có lẽ người viết nó vẫn chưa chọc tức tôi xong. Cốc, cốc, cốc. Tôi giật nảy mình khi nghe tiếng gõ mạnh vào cửa trước. Tắt tiếng TV, tôi miễn cưỡng đứng dậy, lê người tới và giật mạnh cửa ra. Một người đàn ông mỉm cười chào tôi. Ông ta cao chưa đến 1m5, tròn trĩnh và mặc một chiếc áo thun Hawaii màu xanh lá cây sáng chói với quần lửng cùng màu. Ông ta làm tôi mơ hồ nhớ đến nhân vật Penguin trong Batman. Thưa anh, ông ta nói, một nụ cười gượng gạo hiện rõ trên khuôn mặt. Xin chào. Tôi rất xin lỗi vì làm phiền anh. Ông ta nhìn đăm đăm xuống giày của tôi. Có ai đó đã để lại những tờ ghi chú ở trước cửa nhà trong khu vực này. Và vì anh mới chuyển, ông ta nhìn lên, liếc nhìn qua vai rồi quay lại nhìn tôi. Tôi chỉ muốn cảnh báo anh. Người này có biểu hiện điên khùng còn hơn một tên nghiện đang cố cai thuốc nữa. Cảnh báo tôi về điều gì? Nụ cười trên khuôn mặt ông ta trở nên u ám. Những tờ ghi chú, ông ta nói, ngừng lại để tạo hiệu ứng. Ông ta tìm từ ngữ, có một thanh niên tâm thần không ổn định trong khu vực. Được rồi. Bố anh ta, ông ấy liếc nhìn qua vai lần nữa. Bố anh ta sống ở ngôi nhà đối diện nhà anh. Tôi nhìn sang và thấy một ngôi nhà kiểu nhà cấp 4, cỏ dại mọc tùm, trông nó như thể bị bỏ hoang.
Khi bố anh ta qua đời, người con trai, ông ấy nhìn lại tôi, bắt đầu viết những tờ ghi chú rồi để chúng trước cửa nhà quanh khu phố. Tôi đặt tay lên chiếc túi nơi tôi đã nhét tờ giấy. Người đó, nếu anh nhìn thấy anh ta thì anh ta vô hại, và những ghi chú, tất nhiên, chúng thật vô nghĩa. Ông ta cười khúc khích. Tôi rút tờ giấy ra khỏi túi. Tôi đang thắc mắc đây. Tôi nói, cẩn thận mở tờ giấy ra. Đôi mắt ông ta đột nhiên đầy lo lắng. Quy tắc thứ nhất, tôi đọc to. Hắn ta sẽ... Làm ơn, ông ta lắp bắp. Tôi nhướng mày. Tôi đã thấy đủ những tờ giấy đó rồi. Ông ta quẹt trán bằng mu bàn tay. Chúng vô hại nhưng cũng có phần. Ông ta lại nhìn quanh, cố tìm từ ngữ. Rùng rợn, tôi nói. Đôi mắt ông ta sáng lên. Đúng rồi, rùng rợn. Một từ thật tuyệt. Rùng rợn, ông ta ngạc nhiên. Thật kỳ lạ, tôi gần như bật cười. Dù sao, ông ta tiếp tục. Tôi chỉ muốn anh biết rằng đừng lo lắng về những tờ ghi chú. Chúng thật vô lý. Tất nhiên rồi. Tất nhiên. Thôi tôi tốt nhất nên. Lần thứ 3, ông ta cố tìm từ hợp lý. Rời đi. Đúng vậy, ông ta cười, vẫy ngón tay về phía tôi. Tôi phải nói là anh thật sự giỏi ăn nói đấy. Ông ấy lắc đầu như thể tôi vừa thực hiện một trò ảo thuật. Tôi cố gắng thôi. Tôi nói một cách hoài nghi, mặc dù ông ấy có vẻ chân thành. Nhân tiện, tôi là Howie, chào anh. Ông ta đưa tay ra. Tôi lùi lại. Tầm này đại dịch vẫn đang hoành hành mà. Ồ, tất nhiên, ông ta nói, nhận ra tình huống. Ông ta lại lắc đầu. Vẫn chưa thể quen được. Không sao đâu. Nhân tiện, tôi là Brandon. Brandon, ông ta lại cười rồi quay lưng đi. Tôi đứng đó ở cửa, nhìn ông ta rời đi, bối rối trước cuộc trò chuyện kỳ lạ, gần như hài hước vừa rồi. Khi ông ta bước ra đường, tôi bước trở lại vào nhà, định kéo cửa đóng lại. Tôi dừng lại ngay. Có cái gì đó lọt vào mắt tôi. Cách đó khoảng 7 ngôi nhà có một chiếc ô tô hatchback màu trắng với cửa sổ màu đang đậu. Tôi không thể nói tại sao nó thu hút sự chú ý của tôi, nhưng nó đã làm được. Vì lý do nào đó không rõ, nó có cảm giác lạc lõng, thậm chí đáng ngại. Nhún vai, tôi bước vào trong và đóng cửa lại sau lưng. Tôi ngã xuống ghế sofa. Mẹ kiếp, đội của tôi đã thua. Trời đã tối khi trận đấu kết thúc, 3-1 thua cuộc. Tất nhiên, tôi tắt TV, vươn vai, nhấc mình ra khỏi ghế sofa và khựng lại. Cửa tầng hầm lại mở. Lần này mở toang. Một vài giây dài trôi qua, cuối cùng tôi cũng bước tới trước. Tôi chắc chắn đã đóng cái cửa đó. Tôi dừng lại ở đầu cầu thang. Dưới chân tôi, mọi thứ mờ dần vào bóng tối khó chịu. Tôi bật đèn lên. Một thứ ánh sáng màu cam chập chờn hiện ra, những bức tường màu be và tấm thảm sần sùi. Cầu thang đi xuống khoảng 20 bậc, rồi rẽ ngoặt sang trái. Tôi chỉ xuống tầng hầm 3 lần kể từ khi chuyển đến. Không có gì ngoài những hộp các tông chưa mở ở dưới đó. Tôi kéo cửa đóng lại, đi lên phòng mình. Leo lên giường, tôi tắt đèn và nhắm mắt lại. Có lẽ cửa đã bị hỏng. Một tiếng động trong đêm làm tôi giật mình tỉnh dậy. Tôi đã kiểm tra thời gian, 2 giờ 58 phút sáng. Ánh trăng mờ nhạt chiếu qua cửa sổ phòng ngủ. Những chồng hộp chưa mở xếp chen chúc trong phòng tôi như những tòa nhà cao tầng bằng bìa cứng. Đêm thật im ắng. Vẫn còn ngái ngủ, tôi ngồi dậy bên mép giường, nhìn chằm chằm vào cửa tủ quần áo. Cánh cửa gợi nhớ đến phòng ngủ thời thơ ấu của tôi. Cánh cửa làm tôi nhớ đến một người bạn cũ. Một cánh, cửa trượt có lớp nhựa vini giả gỗ anh đào và có thứ gì đó di chuyển ở tầng dưới. 7 tiếng đập nhanh, cót két trên sàn gỗ cứng. Tiếng kêu lạch cạch, gần như tiếng chân chó, nhưng nặng hơn. Tôi chửi thề trong hơi thở. Giờ đây tôi đã hoàn toàn tỉnh táo. Phần lý trí trong đầu tôi tự hỏi liệu một con gấu mèo có lẻn vào bên trong hay không. Phần kém hợp lý hơn trong tâm trí tôi tự hỏi liệu đó có phải chính là Satan hay không. Tôi đứng dậy khỏi giường và đi tới đống hộp ở góc phòng. Không đời nào tôi xuống đó mà không có vũ khí. Nhấc một chiếc hộp ra khỏi đỉnh chồng hộp, tôi quay lại và đặt nó lên giường. Lục lọi trong đó cho đến khi tay tôi nắm lấy một vật kim loại lạnh quen thuộc. Tôi rút ra một con dao bấm mạ chrome, chính là con dao mà tôi đã mua từ tay buôn cỏ hồi cấp 3. Tôi bật dao ra vào vài lần. Tốt rồi. Với con dao trong túi sau, tôi bước về phía cửa, nắm tay nắm cửa bằng đồng trơn nhẵn rồi đẩy nó mở ra. Bên ngoài tối hơn, không có cửa sổ trên lầu. Tôi bật đèn lên, ánh sáng lạnh lẽo của phòng chờ trải khắp mọi thứ. Ở dưới chân cầu thang, cửa tầng hầm vẫn đóng. Tạ ơn Chúa. Tôi rón rén xuống cầu thang, từng bước một. Một mùi hương nhàn nhạt vương trong không khí, gần như mùi tóc cháy và xăng, gần như vậy. Ánh trăng chiếu qua cửa sổ phòng khách. Mọi thứ ở dưới đây đều yên ắng và tĩnh lặng.
quá tĩnh lặng. Như thể thế giới đang tạm dừng. Tôi quét mắt qua phòng khách, trống không. Tôi bước vào bếp, trống không. Lắc đầu, tôi mở tủ lạnh. Những ngôi nhà cũ phát ra những âm thanh kỳ lạ. Tôi tự nhắc nhở mình, rồi rót một ly sữa. Tôi uống một ngụm và vị thối giữa kinh tởm tràn vào miệng tôi. Tôi phun và nhổ lại vào cốc. Chuyện quái gì thế? Rửa miệng bằng nước máy, tôi xúc miệng và nhổ cho đến khi vị đắng biến mất. Không thể nào nó đã hết hạn được. Tôi kiểm tra hạn sử dụng. Còn 6 ngày nữa mới hết hạn. Lạ thật. Tôi đặt nó xuống và bước về phía cửa sổ phòng khách. Bên kia đường, nhà hàng xóm tối om. Lẽ ra tôi nên hỏi Howie xem cậu con trai để lại tờ giấy có còn sống ở đó không. Dựa trên những gì ông ấy nói, có vẻ như đứa trẻ này cần sự giúp đỡ của chuyên gia. Đột nhiên, một tia sáng lóe lên bên kia đường. Bên ngoài, bên trái ngôi nhà, đèn cảm ứng, ánh sáng xanh lam hé lộ một sân sau lộn xộn và bị bỏ quên, thậm chí còn nhếch nhác hơn cả sân trước. Những con bướm bay thành vòng tròn tuyệt vọng dưới ánh sáng nhân tạo và rồi đèn vụt tắt. Tôi quay lại định đi lên lầu, nhưng dừng lại. Mắt tôi lại bắt gặp cánh cửa tầng hầm, vẫn đóng cửa. Nhưng lần này có điều gì đó khuấy động trong tôi, có lẽ là sự tò mò bệnh hoạn. Tôi lê bước tới và kéo cửa ra. Tôi bật đèn lên và bước xuống. Tấm thảm sần sùi cào vào đế tất của tôi. Tôi đến góc cầu thang, bóng tối sâu hơn. Một hành lang dài 15 feet với các cửa ở hai bên dẫn đến phòng giải trí mở. Tôi bật công tắc đèn tiếp theo. Không có gì. Dĩ nhiên, tôi đứng đó khoảng 10 giây, nhìn chằm chằm vào bóng tối. Sự tò mò kỳ lạ ngày càng mạnh mẽ hơn. Bất đắc dĩ, tôi rút điện thoại ra, bật đèn và tiến về phía trước, bước qua những chiếc hộp và đồ đạc bừa bộn trên đường đi. Mùi hôi kỳ lạ từ trên lầu càng nồng hơn ở dưới này, giống như mùi xăng và tóc cháy. Có lẽ có rò rỉ. Tôi sẽ kiểm tra vào ngày mai. Dù sao đi nữa, tôi cũng tiến lên và bước vào phòng giải trí có kích thước như nhà để xe. Bê tông lạnh lẽo dưới chân tôi. Tôi quét ánh sáng từ điện thoại từ trái sang phải cho đến khi tôi đứng sững lại. Ở góc bên phải, phía sau là một cái giá treo áo khoác. Trong một giây, nó gần như trông giống một người. Tôi không có bất kỳ giá treo áo nào, ai đó đã đặt nó ở đó. Tôi cảm thấy buồn nôn và giận dữ. Ai đó đã đột nhập vào nhà tôi và đặt một cái giá treo áo ở góc tầng hầm của tôi. Bực bội, tôi bước tới, giật nó lên khỏi mặt đất và đi thẳng lên lầu. Tôi biết chính xác ai đã làm việc này. Người đã để lại mảnh giấy chắc chắn là hắn. Điều đó đủ đáng sợ theo cách riêng của nó, không cần đến mấy chuyện siêu nhiên vớ vẩn. Tất nhiên, khi đó, khả năng mảnh giấy là một lời cảnh báo chân thành không bao giờ xuất hiện trong tâm trí tôi. Tôi thậm chí không nghĩ đến khả năng rằng điều gì đó mơ hồ và khủng khiếp sắp sửa bước vào cuộc đời tôi và không bao giờ rời đi. Lúc này, tôi đã tin chắc rằng một kẻ lừa đảo độc ác đang cố gắng phá vỡ sự tỉnh táo của tôi. Tôi không phải là người ổn định nhất, nhưng sẽ cần nhiều thứ hơn là một cái giá treo áo khoác và một tờ ghi chú rùng rợn để làm được điều đó. Cần nhiều hơn thế. Tôi bẻ đôi cái giá treo áo khoác, ném vào thùng rác rồi ngồi trong phòng khách cho đến sáng. Tuần đó, tôi lắp đặt hệ thống an ninh và khóa mới. Nếu có chuyện gì khác xảy ra, tôi sẽ nhờ cảnh sát vào cuộc, mặc kệ mấy quy tắc ngớ ngẩn kia. Dù sao đi nữa, tôi đã trải qua những thứ còn tồi tệ hơn. Nhìn lại, việc bỏ đi lời nhắn có lẽ là điều hối tiếc lớn nhất trong cuộc đời tôi. Tôi đứng ở cửa sổ phòng khách chờ đợi. Cuối cùng, xe chở rác cũng tấp vào lề đường. Một người đàn ông to lớn, mặc chiếc áo vest phản quang màu cam sáng, bước sang một bên và nhổ nước bọt xuống vỉa hè. Ông ta nhấc thùng rác của tôi, cả cái giá treo áo khoác và ném vào máy nén phía sau xe. Vui thật. Ông ta leo lên xe, không chút ý tứ, ném lại chiếc xô nhôm xuống đường. Sự nhẹ nhõm của tôi tan biến. Bên trong chiếc xô còn sót lại một mảnh gỗ dài khoảng 1 phút, tàn dư cuối cùng của cái giá treo áo khoác. Tôi lao qua cửa trước, hét đuổi theo chiếc xe chở rác, và nó bất đắc dĩ phải dừng lại. Tôi gượng cười, sải bước qua sân, cúi xuống, thò tay vào thùng, chộp lấy mảnh gỗ ném vào xe tải. Người đàn ông trong chiếc áo vest phản quang nhìn tôi không chút quan tâm khi họ lái xe đi đến ngôi nhà tiếp theo. Máy nén của xe ép xuống với một tiếng kêu rắc đầy thỏa mãn. Tạm biệt giá treo áo khoác. Có một cảm giác thoải mái kỳ lạ trong đó, như thể chính cái giá treo áo khoác có một quyền lực đặc biệt nào đó đối với tôi. Một quyền lực mà khi nó bị phá hủy,
tôi được giải thoát. Khi tôi quay trở lại nhà, tôi nhận ra mình đang mỉm cười, gần như cảm thấy hạnh phúc. Tôi nắm lấy tay nắm cửa trước và một cơn đau nhói lên cổ tay tôi. Tay tôi giật lại như bị điện giật. Nghiến răng, tôi lật lòng bàn tay lại. Một mảnh gỗ khoảng bằng một cây kim thử máu đã găm vào giữa ngón cái và ngón trỏ của tôi. Đau quá. Tôi hít một hơi, bấm mảnh gỗ, giật nó ra và ném ra sau lưng. Tôi bước vào trong. Khi tôi đóng cửa lại, máu đỏ loang trên tay nắm cửa bằng đồng. Một vệt máu mỏng chảy ra từ lỗ kim, trườn xuống đầu ngón cái. Nắm chặt tay kia quanh vết thương, tôi bước về phía nhà bếp. Băng gạc được đặt trong một cái khay phía trên tủ lạnh. Sau khi băng tay xong, tôi quay lại và tựa lưng vào tủ lạnh, ngạc nhiên nhận ra tâm trạng vui vẻ của mình đã nhanh chóng trở nên tồi tệ như thế nào. Chỉ vì một mảnh gỗ. Nhưng rồi một ý nghĩ khác len lỏi vào đầu tôi. Một phần nào đó trong tôi, phần lo lắng, phi lý, muốn quay lại tìm mảnh gỗ, mang nó ra khỏi thành phố và đốt quách nó đi, chỉ để cho chắc ăn. Tôi thực sự phải đấu tranh để không quay lại và làm điều này. Đó chỉ là một cái giá treo áo, tôi tự nhủ. Không hơn, không kém. Dù sao đi nữa, tôi cũng cảm thấy an tâm với hệ thống an ninh mới. Có báo động ở mọi cửa ra vào và cửa sổ, những miếng dán lớn quảng cáo hệ thống cho bất kỳ kẻ nào có ý định xâm nhập. Tôi thậm chí còn kiểm tra mọi ngóc ngách trong nhà để chắc chắn rằng không có ai trốn bên trong. Cần tắc vô ưu mà. Bất chấp mọi chuyện, tôi vẫn chưa hoàn toàn xử lý được thực tế rằng có ai đó đã dành thời gian và công sức đột nhập vào nhà tôi và đặt một cái giá treo áo khoác ở góc tầng hầm. Không trộm cắp bất cứ thứ gì, thậm chí không di chuyển bất cứ món đồ nào, chỉ đặt một cái giá treo áo ở góc tầng hầm. Sự thật đơn giản này cứ lởn vởn trong đầu tôi như một mảnh vỏ bỏng ngô cứng đầu mắc giữa các kẽ răng. Thật tệ. Cúi người trước chiếc laptop trên bàn bếp, tôi nhấp một ngụm cà phê đen đắng. Nhờ có đại dịch nên giờ tất cả công việc đều trở thành công việc tại nhà. Nhưng điều đó cũng ổn với tôi. Tôi thích ở nhà hơn là làm bất cứ điều gì khác. Tôi gõ liên tục. Cuối cùng tôi cũng rơi vào trạng thái làm việc tập trung. Viết từng dòng mã cho đến khi điện thoại của tôi rung trên bàn nhựa vinyl. Người gọi không xác định. Tôi với tay tới và chững lại. Có điều gì đó mách bảo tôi đừng trả lời. Có điều gì đó bảo tôi chặn số đó đi. Nhưng tôi gạt bỏ và vẫn nghe máy. Brandon, giọng nói ở đầu bên kia nói. Tôi không thể biết đó là một câu hỏi hay một câu khẳng định. Tôi đây. Tôi gọi về tờ giấy. Anh ta tiếp tục. Tờ giấy trên thềm nhà của anh. Anh ta nghe có vẻ còn trẻ. Có lẽ mới ngoài đôi mươi. Tôi là người đã để nó ở đó. Tôi không trả lời. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Nghe này, tôi biết điều đó thật kỳ lạ. Hãy tin tôi hiểu rõ hơn ai hết. Vấn đề ở đây là phải đảm bảo rằng anh hiểu chuyện gì đang diễn ra. Đảm bảo rằng anh nghiêm túc. Anh hiểu chứ? Tôi không trả lời. Anh ta thở dài, lo lắng. Tôi biết anh nghĩ tôi bị điên. Chết tiệt, tôi có thể điên thật. Tôi cần nói chuyện trực tiếp với anh. Đừng gọi vào số này nữa. Tôi nói rõ ràng rồi kết thúc cuộc gọi. Đặt điện thoại xuống, tôi tựa lưng vào ghế và khoanh tay. Nhìn lại, tôi hối hận về sự lạnh lùng của mình lúc đó, nhưng để biện hộ, lúc đó tôi đã thấy đủ nỗi kinh hoàng ngoài đời thực. Tôi đã bước sang tuổi 40 và đã quen với sự trần tục của nỗi đau khổ trong đời thực. Tôi không muốn đắm chìm trong những điều vô nghĩa bịa đặt. Cốc, cốc, cốc. Tim tôi lỡ nhịp khi tiếng gõ cửa trước đang tiếp tục vang lên. Tôi nhấc lưng ra khỏi ghế và đứng dậy. Nắm chặt tay, tôi bước nhanh qua phòng và mở toang cửa. Đứng đó là một chàng trai trẻ, cao lớn, mặc áo sơ mi trắng và quần denim đen. Nhìn này, tôi thực sự xin lỗi vì đã cố chấp như vậy, nhưng ngay lập tức tôi nhận ra giọng nói của cậu ta từ cuộc điện thoại. Nhưng tôi phải thừa nhận, vẻ ngoài của cậu ấy thật đáng ngạc nhiên. Cho đến bây giờ, tôi đã tưởng tượng ra một kẻ thích gây rối trên mạng, sống dưới tầng hầm, trông có vẻ yếu ớt. Nhưng anh chàng này gần giống như một ngôi sao điện ảnh tầm trung. Vẻ ngoài giống Marlon Brando khi còn trẻ. Dù vậy, tôi không biết phải nói gì. Cậu ta cúi xuống, đá chân một cách lúng túng trên mặt đất rồi ngước lên. Tôi chỉ cần 5 phút thôi, anh nói. Tôi sẽ giải thích mọi chuyện và không bao giờ quay lại. Đôi mắt cậu ta tràn đầy sự chân thành. Nhiều năm đau khổ ẩn sau nụ cười tuyệt vọng. Tôi nhìn quanh, những người hàng xóm khác đang đi lượn lờ. Một số liếc nhìn qua, lo lắng. Tôi quay lại nhìn cậu ấy. Thôi được. Giọng tôi đầy vẻ hoài nghi.
Cậu ta quay đầu nhìn lại phía sau, rồi nhìn lại tôi. Chúng ta không thể nói chuyện ở đây. Nếu được thì chúng ta đi dạo nhé. Tôi tự cho mình là một người khá giỏi đánh giá con người, và cậu ta không có vẻ nguy hiểm, chỉ có vẻ lo lắng. Nếu có gì thì chính sự tò mò của tôi đang thôi thúc tôi lúc này. Màu xám u ám bao phủ vùng ngoại ô. Chúng tôi im lặng đi bộ bên cạnh nhau dọc theo con đường, cách nhau khoảng 6 feet. Giày của chúng tôi cọ vào nền bê tông và mùi thịt nướng ngoài trời vương vấn trong không khí. Cậu ta quay đầu nhìn lại. Chúng tôi đang ở cách nhà tôi khoảng 4 căn nhà. Trước hết, cậu ta nói, nhìn về phía trước một lần nữa. Tôi muốn xin lỗi. Cậu ta nhét tay vào túi khi bước đi. Tôi thực sự không biết cách tốt nhất để tiếp cận chuyện này và tôi xin lỗi vì đã quá khó hiểu. Tôi chỉ ậm ừ. Thứ hai, tôi thực sự không mong anh tin tôi. Trừ khi tôi thấy điều gì đó tận mắt, tôi cũng sẽ không tin mình. Cậu ta ngước lên nhìn những đám mây và nheo mắt khi ánh sáng mặt trời mờ nhạt chiếu lên mặt. Trời đang lắc rắc mưa. Những giọt mưa vô hình chỉ cảm nhận được những vết châm lạnh lẽo lác đác trên da. Có lẽ tôi bị điên, tôi không biết nữa. Cậu ta nhún vai. Bố tôi cũng thế. Ít nhất đó là những gì tất cả chúng tôi nghĩ cho đến khi cuối cùng ông... Cậu ta im lặng. Dù sao thì tôi đang lạc đề. Cậu ta nói, đưa tay vuốt mái tóc đen tuyền. Chỉ cần... Hãy nghiêm túc trong vài tuần xem điều gì sẽ xảy ra. Nếu nó là chuyện nhảm nhí, thì đó là chuyện nhảm nhí. Tôi vẫn không chắc chắn phải nói gì. Đến thời điểm này, tôi tương đối tin những gì cậu ta nói, nhưng điều đó không đủ để thay đổi toàn bộ thế giới quan của tôi. Điều đó là chưa đủ để bắt tôi tin rằng mấy cái giá treo áo có tri giác. Tất cả những gì anh có thể làm là tìm cách làm hắn chậm lại. Mời càng nhiều người đến nhà càng tốt, cố gắng tìm hiểu xem có cách nào để ngăn chặn hắn mà không phá vỡ các quy tắc đã thiết lập. Tôi biết có đại dịch, nhưng nếu cần thì cứ thử mời một người lạ đến ở không mất tiền xem sao. Ít nhất thì nó cũng giúp anh câu thêm thời gian. Thế ai sống trong nhà của bố cậu? Tôi hỏi thẳng thừng, đến mức ngay cả tôi cũng phải ngạc nhiên. Tôi không biết. Cậu không biết à? Cậu ta nhún vai, tôi chưa quay lại đó từ khi... Một lần nữa, cậu ta im lặng. Cậu ta cau mày nhìn quanh như thể những lời đó có thể lọt vào tai kẻ không nên nghe. Tôi lớn lên ở đây, cậu ấy nói, lại đổi chủ đề. Tôi và chị gái từng đi nhặt quả thông ở công viên. Cậu ta chỉ tay sang phía bên kia đường. Gọi đó là công viên thì hơi hào phóng, chỉ là một mảnh đất trống với vài cây và một băng ghế. Chúng tôi sẽ bán chúng cho hàng xóm, cậu ta gần như mỉm cười. Quả thông với mắt nhựa dán lên, 5 xu một quả. Cậu ấy lắc đầu như xua đi một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Nghe này, anh chỉ cần nghiêm túc với các quy tắc thôi. Tôi vẫn chưa bị thuyết phục. Cậu không biết ai đang sống trong nhà của bố cậu à? Tôi kiên trì. Căn nhà đó bán được chưa? Cậu ta dừng lại, quay lại đối mặt với tôi. Đừng cố hiểu điều này, tin tôi đi. Cậu ta quẹt trán bằng ngón cái. Càng cố hiểu, càng cố lý giải, nó chỉ càng tệ hơn thôi. Nghe giống như một câu thần chú của giáo phái chết chóc. Chắc chắn. Anh có số của tôi phải không? Tôi gật đầu. Nếu có chuyện gì xảy ra, nếu anh có thêm câu hỏi nào, gọi cho tôi. Bất cứ lúc nào, thực sự bất cứ lúc nào, 4 giờ sáng cũng được. Tôi không quan tâm. Được rồi, nhân tiện tôi là Mitchell. Gọi Mitch thôi cũng được. Cậu ta vẫy tay chào nhẹ, quay đi và thả bước xuống phố, khiến tôi càng bối rối hơn trước. Tệ hơn nữa, một phần trong tôi bắt đầu xem xét khả năng rằng chuyện này có thể thực sự là thật. Một khả năng càng đáng lo ngại hơn vì thực tế là tôi đã phá gần như mọi quy tắc. Điển hình của một sai lầm trong phim kinh dị. Dù sao đi nữa, sự chân thành của cậu ấy thật đáng lo ngại. Khi tôi về đến nhà thì trời đã tối. Tôi đứng trước cửa nhà, lục tìm chìa khóa thì Brandon. Một giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau. Tôi quay lại thì thấy Howie đang đứng ở lề đường. Lúc đầu tôi gần như không nhận ra ông ấy. Howie mặc một bộ đồ thể thao màu xanh dương, một cây bút chì màu xanh cài sau tai và một chiếc tai nghe màu xanh quấn quanh cổ. Người đàn ông này thực sự thích màu xanh. Chào, tôi nói. Thằng nhóc hàng xóm đã nói chuyện với anh à? Ông ta chống tay lên hông. Tôi gật đầu. Nó nói gì thế? Tôi nhún vai, giống như tờ giấy. Howie lắc đầu như muốn nói biết ngay mà. Tội nghiệp cậu bé. Ông ta nói. Ít nhất thì giờ nó sẽ không làm phiền anh nữa.
Ngay lúc đó, bên cạnh ngôi nhà đối diện, đèn cảm biến ngoài trời bật sáng. Kỳ lạ. Howie quay lại nhìn xem tôi đang nhìn gì. Qua những kẽ hở trong hàng rào, một bóng người đứng sát vào các tấm ván. Thật khó để nhận ra từ khoảng cách này, nhưng trông như có ai đó đang đứng đó, quan sát chúng tôi, qua những kẽ hở của hàng rào, bất động, nhưng sân đầy rác nên nó có thể là bất cứ thứ gì. Howie quay lại với tôi. Dù sao thì ông ấy bắt đầu kéo tai nghe lên và quay đi. Bây giờ ai đang sống ở đó? Tôi hỏi. Howie sửng sốt, hạ tai nghe xuống rồi quay lại. Không chắc. Họ chưa bao giờ bán nó á? Không, theo tôi biết là vậy. Vậy là nhà bỏ trống à? Tôi đã nhìn thấy ai đó, có lẽ một vài người đang lảng vảng bên trong. Đã bao giờ nhìn thấy họ ở bên ngoài chưa? Howie nghiêng đầu suy nghĩ. Ông ấy rõ ràng chưa bao giờ chú ý nhiều đến nó. Tôi không nghĩ vậy. Nhưng dạo này tôi có trí nhớ cá vàng lắm. Ông ấy cười khúc khích, nhún vai, với tay đeo tai nghe lại và... quên. Mặt ông ta sáng lên. Tôi đang mắc kẹt ở đây. Ông ta rút từ trong túi áo, liền quần ra một mảnh giấy nhàu nát và đọc. Một miếng kim loại mỏng sáng lên mạnh mẽ khi có dòng điện chạy qua. Ông ta nhìn lên tôi, đôi mắt đầy hy vọng. 8 từ ngang, chữ cái đầu là F, chữ thứ 3 là L. Đèn bên kia đường vụt tắt, đèn bên trong bật sáng. Rèm cửa sổ hằn lên một cái bóng từ bên trong khi ai đó di chuyển qua phòng khách. Một hình bóng trôi đi. Brandon. Dây tóc, tôi nói, đôi mắt vẫn dán chặt vào ngôi nhà bên kia đường. Howie viết nguệch ngoạc. Chính là nó. Chúa ơi, chính là nó. Nghe như thể ông ta vừa thắng được $1,000. Ông ấy ngước nhìn tôi. Anh thật tuyệt vời. Tôi quay, lại nhìn Howie. Rất vui được giúp đỡ. Dù sao, Howie nói, sự nhiệt tình đột nhiên biến mất. Hẹn gặp lại. Ông ta đeo tai nghe lên và chạy đi. Tôi đứng đó, nhìn ngôi nhà bên kia đường. Đèn bên trong vẫn sáng nhưng không có chuyển động gì nữa. Tôi mở cửa nhà mình và bước vào trong. Kéo cánh cửa đóng lại sau lưng, tôi sải bước vào phòng khách và đứng bên cửa sổ. Ngôi nhà bên kia đường lại tối om. Được rồi, tôi kéo rèm lại rồi quay vào bếp. Tôi khịt mũi, mùi xăng và mùi tóc cháy lạ lùng vẫn còn vương vấn trong không khí. Phảng phất nhưng không thể nhầm lẫn. Tôi bật đèn bếp lên rồi ngồi xuống bàn, ngây người nhìn vào bức tường. Ánh sáng huỳnh quang rực rỡ phản chiếu lên tường chát vữa trắng. Tôi nên mua bóng đèn ánh sáng ấm hơn. Rồi một ý nghĩ khác len lỏi đầu tôi. Một ý nghĩ cứ lởn vởn trong tiềm thức tôi mấy phút vừa qua. Mitch, con trai của người hàng xóm đã chết. Không phải là người đặt giá treo quần áo ở tầng hầm nhà tôi. Tất nhiên, có thể cậu ấy đã làm vậy. Nhưng sau khi nói chuyện với cậu ấy, điều đó dường như rất khó xảy ra. Và điều này đặt ra một câu hỏi khác thậm chí còn tệ hơn. Kẻ nào đã đặt giá treo áo khoác ở tầng hầm? Howie? Khó tin. Một người hàng xóm khác? Có khả năng. Người hoặc những người sống bên kia. Click. Tiếng cửa mở cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Tôi quay đầu lại. Bên kia phòng khách. Ở hành lang vào cửa chính, cửa xuống tầng hầm đã mở. Chỉ một khe hở nhỏ. Một dòng kẻ bóng tối mỏng manh. Chết tiệt. Tôi bước lên lầu, chộp lấy con dao bấm của mình trên bàn cạnh giường ngủ và lao xuống. Mỗi bước chân nặng nề hơn trước. Nắm chặt con dao trong tay trái, tôi mở cửa tầng hầm và bật đèn. Tôi có vũ khí đấy. Tôi nói lớn, cố gắng và thất bại khi làm ra vẻ đe dọa. Nếu có ai ở dưới đó, hãy báo cho tôi biết ngay. Im lặng. Không có gì ngoài tiếng bóng đèn kêu vo vo. Tôi hít một hơi thật sâu và thở ra. Được rồi, tôi thì thầm, bước chậm về phía trước. Tôi đã từng chế nhạo mọi người trong phim kinh dị vì luôn đi xuống tầng hầm, nhưng vào lúc này, kỳ lạ thay, đó lại là lựa chọn tốt nhất của tôi. Hoặc làm điều đó, hoặc rời khỏi nhà, hoặc cố gắng ngủ. Nhưng mà làm sao cố gắng ngủ được khi biết có thể có ai đó đang trốn dưới tầng hầm? Gọi cảnh sát. Nói với họ là tôi đã tìm thấy một cái giá treo áo không phải của mình. Hầu hết cảnh sát thậm chí không có thời gian để lo lắng về những chiếc xe bị đánh cắp, chứ đừng nói đến đồ đạc bị đặt nhầm chỗ. Không có một lựa chọn hấp dẫn. Tôi đến đầu cầu thang và dừng lại ở góc đường đầu tiên. Bằng cách nào đó, hành lang có vẻ tối hơn trước. Tôi bật công tắc đèn. Ánh sáng ấm áp bao phủ khắp nơi. Lần trước đèn không hoạt động. Tôi bước về phía trước. Mùi tóc cháy và mùi xăng quen thuộc ngày càng nồng nặc. Đoạn đường ngắn dọc hành lang có cảm giác như dài vô tận. Cuối cùng, tôi bước vào phòng giải trí. Cả hai góc đều trống rỗng. Thở phào nhẹ nhõm, tôi cảm thấy máu dồn lên mặt. Một lần nữa, xấu hổ vì sự hoang tưởng của chính mình.
xấu hổ vì nỗi sợ hãi của tôi. Tôi nhét con dao bấm vào túi và quay lại khi có cái gì đó làm tôi chú ý. Ở góc ngoài cùng bên phải, đằng sau chồng hộp bìa cứng là nước tràn ra, một lớp nước mỏng từ từ lan rộng khắp sàn bê tông sáng bóng. Mẹ kiếp, họ chưa bao giờ nói gì về rò rỉ khi tôi mua chỗ này. Tôi băng qua phòng và ngồi xổm xuống, có cả những cục đất ướt nằm rải rác, không có nguồn rò rỉ rõ ràng nào. Lạ lùng. Vòng nước từ từ lan rộng ra. Tôi nhìn chăm chăm vào nó và hình ảnh phản chiếu trong suốt như pha lê của tôi nhìn chăm chăm lại. Tôi cần cắt tóc, tỏng. Mặt tôi gợn sóng khi một giọt nước rơi từ trên cao xuống. Tất nhiên rồi. Tôi nhìn lên. Tỏng. Không có gì ngoài lớp cách nhiệt màu hồng và những thanh xà 2x4 ở trên đó. Tôi nghĩ có thể là do đường ống bị hỏng. Cũng có thể giải thích những mùi kỳ lạ nữa. Rầm. Một cánh cửa đóng sầm lại. Ở tầng trên, quanh góc, cánh cửa tầng hầm đóng sầm lại. Tôi nhảy dựng lên và rút con dao bấm ra. Sau đó, trước khi tôi có thể xử lý những gì đã xảy ra, mọi thứ trở nên tối tăm, tối đen như mực. Mẹ kiếp, tối đến nỗi xòe bàn tay không thấy ngón. Loại bóng tối như bóp chặt lấy bạn. Loại bóng tối làm cho suy nghĩ của bạn như có thể nhìn thấy được. Tôi mò mẫm tìm điện thoại nhưng nó rơi xuống sàn. Mẹ kiếp, tôi quỳ xuống, vùng vẫy trong bóng tối, trượt tay trên nền bê tông nhẵn lạnh, tìm kiếm trong tuyệt vọng, tìm kiếm ánh sáng. Trong lúc đó, mùi tóc cháy ngày càng nồng nặc, không có điện thoại, chỉ có bê tông. Sàn bê tông và hộp giấy bìa cứng. Mẹ kiếp, mẹ kiếp, mẹ kiếp. Sự hoảng sợ bắt đầu trỗi dậy trong ngực tôi như một quả bóng phình to, đe dọa phá tan cả khung sườn. Tôi đóng băng. Tôi hít vào, tôi thở ra, tôi hít vào, tôi thở ra. Sự hoảng loạn ngừng tăng lên, nó không trở nên tệ hơn, nó không trở nên tốt hơn. Nó chỉ đơn thuần được giữ ở trạng thái sinh tồn thuần túy. Tôi có thể làm việc với điều đó. Nhắm mắt lại, tôi đứng dậy. Tôi thậm chí còn không biết nên đi hướng nào nữa. Theo bản năng của mình, tôi tiến lên một bước nữa. Một, phía trước, 7 tiếng đập nhanh dồn dập bước xuống cầu thang và đập vào góc tường. Im lặng, sự im lặng điếc tai. Một âm thanh trượt qua tường gây cảm giác như có gì đó đang đứng dậy. Một cơn ớn lạnh kinh khủng chạy dọc sống lưng tôi. Tay tôi nắm chặt con dao gấp. Anh có khoảng 3 giây, chết tiệt. Tôi nói, một lần nữa thất bại khi làm cho nó nghe có vẻ đe dọa. 3 giây trôi qua, 5 giây, 10 giây, chỉ có sự im lặng. Tiếng thở hoảng loạn và sự im lặng của chính tôi. Chết tiệt. Với con dao chĩa về phía trước, tôi lao tới. Cố gắng hết sức hét lên trong tiếng kêu xung trận khi tôi lao qua bóng tối. Chạy càng lúc càng nhanh cho đến khi mắt cá chân của tôi vướng vào bậc thang đầu tiên và tôi lao về phía trước, đập cằm vào góc bậc thang. Tôi liên tục vung và vung lưỡi dao như một kẻ điên. Ánh sáng bừng lên. Tôi nheo mắt để làm quen với ánh sáng đột ngột. Tôi nằm sấp xuống, lùi vào góc cầu thang. Không có ai ở đây cả. Tôi nhìn lên cầu thang, cũng không có gì. Tôi nhìn xuống hành lang và cứng đờ người. Đứng giữa phòng giải trí là những mảnh gỗ vụn được gắn lại với nhau bằng đinh và dây. Đó là một cái giá treo áo khoác. Cho đến nay, tôi đã phá vỡ gần như mọi quy tắc được gọi là 1. Hắn ta sẽ bắt đầu ở góc xa nhất trong tầng hầm của bạn. Nếu bạn nhìn thấy hắn, đừng phản ứng thái quá. Hắn có thể quyết định đi tiếp. Tôi đoán rằng việc bẻ đôi kẻ đột nhập và ném hắn vào máy nghiền rác được coi là một phản ứng thái quá. 2. Nếu kẻ xâm nhập quyết định ở lại, hắn ta sẽ tiến gần hơn mỗi tuần một bước. Dựa trên tính toán của tôi còn khoảng 264 ngày cho đến khi hắn đến phòng ngủ của tôi. Có lẽ sớm hơn, vì bây giờ hắn dường như đang di chuyển nhanh hơn. 3. Đừng cố gắng nói chuyện với hắn, làm hại hắn hoặc lôi kéo bên thứ ba vào cuộc. Tôi đã bẻ hắn làm đôi và ném hắn vào máy nghiền rác. Mồm bất kỳ vi phạm nào đối với quy tắc số 3 thường dẫn đến việc hắn ta tiến nhanh hơn vài bước, tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của hành động vi phạm. Điều đó giải thích tại sao hắn đã đi đến giữa phòng giải trí. 5. Việc chặn cửa là chấp nhận được. Điều này sẽ làm hắn ta chậm lại, nhưng quá trình này sẽ rất ồn ào gây khó ngủ. Tôi có thể làm điều này khi thời cơ đến, dùng nút bịt tai và tiếng ồn trắng để át đi tiếng động. 6. Đối với những người khác, kẻ đột nhập sẽ xuất hiện dưới dạng ma nơ canh hoặc hình nộm bằng cao su hoặc giá treo áo, v.v. Đừng để khách đến gần hắn. Tôi thậm chí không muốn nghĩ về điều đó ngay bây giờ. 7.
Kẻ đột nhập sẽ không di chuyển miễn là bạn có khách trong nhà. Những vị khách thực sự muốn ở đó. Có lần tôi cho một người bạn cũ ngủ trên ghế sofa 3 tháng và kẻ đột nhập không tiến thêm một bước nào. Tôi không có bạn bè, không còn nữa. 8. Bạn có thể rời khỏi nhà, nhưng không bao giờ ngủ ở bất cứ nơi nào khác. Không bao giờ lập kế hoạch chuyển nhà, thậm chí lướt web tìm nhà cũng không được. Tầm quan trọng của quy tắc này không thể bị xem nhẹ. Được rồi. Từ giờ trở đi, tôi sẽ tuân theo các quy tắc cho đến khi nghĩ ra được điều gì tốt hơn. 2 đêm mất ngủ trôi qua cho đến khi tôi lấy hết can đảm để quay xuống tầng hầm. Tôi cần điện thoại của mình. Ở cuối hành lang tầng hầm, ở trung tâm phòng giải trí, cái giá treo áo đứng lù lù. Ngay phía sau nó, chiếc điện thoại của tôi nằm úp mặt xuống sàn bê tông. Tiến về phía trước, tôi ngoảnh mặt đi. Chỉ là một giá treo áo thôi, tôi tự nhủ. Không hơn không kém. Lướt vào phòng giải trí, tôi nép lưng vào tường và liếc nhìn về phía giá treo áo khoác. Sự hối tiếc ngay lập tức theo sau. Những chiếc đinh và dây quấn quanh những mảnh gỗ vụn. Nếu giá treo áo khoác là vật thay thế, thì kẻ đột nhập bây giờ thực sự đang trông như thế nào? Một hình ảnh lóe lên trong tâm trí tôi. Hình ảnh một người đàn ông hốc hác với nụ cười kỳ dị, được giữ lại với đinh và dây thép, rùng rợn. Tôi lắc đầu và nhảy tới. Chộp lấy điện thoại, tôi lùi lại và lao lên cầu thang. Tôi gần như cảm thấy những bàn tay vô hình đuổi theo từ phía sau, cánh tay ngày càng dài ra cố gắng kéo tôi trở lại bóng tối, tiến gần hơn và gần hơn tới mắt cá chân của tôi khi tôi lao lên cầu thang. Tôi đóng sầm cửa lại, ép lưng mình vào nó. Thở hổn hển, tôi trượt xuống sàn nhà. Chỉ là cái giá treo áo thôi, tôi lại tự nhủ. Nhưng những lời đó giờ đây trống rỗng. Như cha mẹ trấn an đứa trẻ sợ hãi rằng không có gì phải sợ, không có gì ẩn nấp dưới gầm giường. Khi thực sự, cả hai đều biết luôn có cái gì đó dưới gầm giường. Nhưng đó không phải là con quái vật răng dài mà bạn tưởng tượng khi còn nhỏ. Đó không phải là ông kẹ. Đó là một cảm giác tiềm ẩn mà bạn không thể chấp nhận được, vì thậm chí bạn còn không biết nó là gì. Vì vậy, thay vào đó, bạn giả vờ như nó không tồn tại, một nghĩa vụ mơ hồ và rỗng tuếch mà bạn cứ luôn muốn chối bỏ. Luôn lẩn trốn ngay ngoài tầm mắt, ẩn mình phía sau khoét mắt của bạn. Đôi khi, bạn còn thoáng thấy nó lẩn khuất trong các góc nhà chỉ để quay phát lại và thấy chẳng có gì cả. Vì vậy, bạn nhún vai, bạn quay lại với điện thoại, nốc rượu và cốc cốc, tiếng gõ cửa mạnh mẽ vang lên. Rồi sao không bấm chuông vậy trời? Tôi đứng dậy, lén lút tiến đến và kéo cửa mở ra. Đứng ở trừ mong đợi, Howie đứng ở ngưỡng cửa. Brandon, ông ấy nói, nở một nụ cười tươi và mặc chiếc áo hoodie trắng ngoại cỡ với chiếc quần dài rộng thùng thình màu xanh lam. Chào ông, tôi nói, cố gắng chống lại cơn buồn ngủ ngày càng lớn. Xin lỗi đã làm phiền anh sớm như vậy. Chỉ là ông ấy dừng lại, nhìn trước sau rồi quay lại với tôi. Đêm qua có vài vụ trộm trong khu vực. Nhà anh có bị không? Tôi lắc đầu, không. May mắn thật. Phía sau ông ta, trên lối đi bên kia đường, là một chiếc mô tô Kawasaki màu đỏ. Lần đầu tiên tôi thấy một chiếc xe ở đó. Dù sao, Howie nói, hẹn gặp lại. Ông ấy quay người rời đi và... Howie? Ông ta dừng lại, quay lại. Ông có biết họ không? Tôi hỏi, vẫn nhìn ngôi nhà bên kia đường. Ông Carver? Có biết một chút. Ông ấy làm công việc sửa chữa phục hồi, đã sửa chữa tầng hầm của chúng tôi sau một trận lũ lụt. Một người đàn ông tốt, nhưng ít nói. Ông ấy thậm chí còn không muốn tổ chức tang lễ. Tôi gật đầu. Howie mỉm cười buồn bã rồi quay đi. Dù sao thì hãy giữ an toàn nhé. Ông vừa đi vừa ngâm nga một mình. Kéo cửa đóng lại, tôi quay vào trong. Tôi lấy điện thoại ra và... Màn hình bị nứt con mợ nó rồi. Vết nứt như mạng nhện lan ra. Đáng lẽ phải mua một cái ốp lưng, thật ngu ngốc. Tôi bấm số, nó đổ chuông vài lần cho đến khi... Xin chào. Tôi gặp Mitch Carver tại một quán ăn nằm ở rìa thị trấn. Một quán ăn từ những năm 2010 nhưng cố gắng quá sức để trông giống như quán ăn từ những năm 1950. Thật sự, mọi chi tiết sáo rỗng của quán ăn mỡ đầy dầu đều có ở đây. Áp phích phim dán đầy tường, tất cả các cô hầu bàn đều mặc đồng phục váy xanh và phần lưới tản nhiệt của một chiếc Cadillac màu ngọc lam treo trên quầy bar. Rất sang trọng. Những gian ngồi bọc da đỏ xếp dọc theo các cửa sổ. Tôi ngồi đó, nhìn chằm chằm ra ngoài. Bên kia đường cao tốc là những vùng ngoại ô dành cho tầng lớp trung lưu bị bỏ hoang, đã bị tịch thu từ 12 năm trước. Nghĩa địa của cuộc khủng hoảng thị trường năm 2008.
Tiếng ồn ào không ngừng của giao thông trên xa lộ vang vọng trong không khí. Mitch ngồi đối diện tôi. Cậu ta mặc một chiếc áo khoác bóng chảy và một chiếc mũ lưỡi chai. Đôi mắt cậu ta xa xăm và lặng lẽ. Cậu không được tính là bên thứ ba à? Tôi hỏi. Mitch bối rối nhìn tôi. Quy tắc, không có bên thứ ba. Tôi nói. Cậu ta lắc đầu. Không đâu. Tại sao không? Tôi đã tin rồi. Tôi trầm ngâm nhìn cậu ta, nhấp một ngụm cà phê đen đắng. Cậu ấy vẫn có vẻ chân thành, nhưng có đáng tin không? Tôi không chắc. Tại sao niềm tin lại quan trọng? Tôi thực sự chưa biết, cậu ta nói, tựa lưng vào ghế. Cậu ta nhìn quanh quán ăn như thể đang đợi ai đó, rồi quay lại nhìn tôi, đột nhiên nghiêm túc. Anh cần kể cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Xin lỗi. Anh nói qua điện thoại, có chuyện đã xảy ra khiến anh thay đổi ý định. Tôi nhớn mày. Tôi đã không nói với Mitchell về việc tôi vi phạm quy tắc vì nhiều lý do. Chủ yếu là tôi không muốn làm cậu ấy thất vọng. Dù thành thật đến đâu, Mitch không có vẻ là người ổn định nhất. Không phải tôi trách cậu ấy, nhất là khi xét đến hoàn cảnh của cậu ta. Tại sao cậu lại giúp tôi? Tôi hỏi. Cậu ấy nhìn ra ngoài cửa sổ, mắt đảo qua lại nhìn xe cộ trên đường. Cậu ấy quay lại nhìn tôi. Tôi đã giết bố tôi. Cậu ấy nói, ý tôi là không phải theo nghĩa đen, nhưng đó là lỗi của tôi khi ông ấy chết. Anh cân nhắc những lời tiếp theo một cách cẩn thận. Xe cộ bên ngoài đang dần ồn ào hơn, giống như thủy triều dâng cao. Mitch tiếp tục. Những năm cuối đời của ông ấy, không ai tin ông. Tất cả chúng tôi đều nghĩ ông ấy điên. Nhưng ông ấy chưa bao giờ nói thẳng về điều đó. Ông ấy chỉ để lại những ghi chú. Đôi khi chúng tôi về nhà sau một chuyến thăm và thấy một tờ ghi chú nhét trong giày của mình. Cậu ta hắng giọng. Những ghi chú luôn về một người, trốn trong nhà ông ấy. Cách họ đang cố gắng làm ông ấy sợ đến chết. Cửa trước có tiếng mở. Mitch căng thẳng và liếc nhìn lại qua vai. Một gia đình 4 người lục đục bước vào. Anh thả lỏng và quay lại với tôi. Tôi chỉ muốn đảm bảo những gì đã xảy ra với ông ấy không xảy ra với bất kỳ ai khác. Anh lại tựa lưng vào ghế, đôi tay ôm chặt, tách cà phê chưa uống. Công bằng đấy. Nghe này, Mitchell nói, nếu anh phá vỡ quy tắc 1, thậm chí 2 lần thì cũng không sao. Nhưng anh cần phải nói cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi chậm rãi gật đầu, hít một hơi thật sâu rồi nói. Tôi bẻ đôi cái giá treo áo, ném vào máy nghiền rác. Mắt cậu ta tràn ngập sự kinh ngạc. Cậu ta thậm chí phải kìm lại tiếng nấc. Như một bác sĩ đang cố tỏ ra bình tĩnh trước một bệnh nhân có kết quả xét nghiệm khủng khiếp. Và nó đã quay trở lại vào ngày hôm sau á? Ừ, được gắn lại bằng đinh và dây. Mitchell gật đầu. Còn bao xa nữa? Cánh cửa trước lại vang lên lần nữa, nhưng lần này cậu ta không nhìn lại. Khoảng 10 bước từ góc tường, tôi nói. Mitchell lại gật đầu, cố gắng tỏ ra bình thường dù rõ ràng không phải như vậy. Một câu hỏi khác lóe lên trong đầu tôi. Tại sao nó lại trông giống giá treo áo? Tôi có phải là khách trong chính ngôi nhà của mình không? Mitchell nhún vai. Không có quy tắc nào được đặt ra một cách chắc chắn. Anh có mua ngôi nhà này bằng tiền của mình không? Có. À, kiểu như vậy. Vay thế chấp? Ừ, vậy thì không nên. Mitch, một giọng nói từ bên cạnh cắt ngang cuộc trò chuyện của chúng tôi. Một người đàn ông lớn tuổi, mặc áo khoác da nâu và đội mũ bảo hiểm xe đạp màu đỏ, cao, gầy gò và mặt đầy râu, nhìn giống như Clint Eastwood. Mitch, con đã ở đâu thế? Ông ấy nói, giọng căng thẳng vì buồn bã. Mitch nhìn đi nơi khác, làm như người đàn ông đó không hề có ở đó. Mitch, ông lại nói, giọng gần như run rẩy. Tôi quay lại, Mitch nhìn chằm chằm vào cốc cà phê trong tay. Hình ảnh phản chiếu của cậu ấy gợn sóng theo nhịp rung của dòng xe cộ ngoài đường cao tốc. Mắt cậu ấy ướt đẫm. Mitch làm ơn. Người đàn ông hơi nghiêng người về phía trước. Bố đã tìm kiếm khắp nơi. Bố. Người lạ im lặng và lùi lại. Ông ấy nhìn tôi. Đôi mắt ông chứa đầy những năm tháng đau khổ. Ông ta thò tay vào túi áo khoác, lấy ra một tấm thẻ và đặt nó úp xuống bàn. Ông ấy nhìn lại Mitch lần cuối. Bố luôn ở đây nhóc. Ông mỉm cười buồn bã, rồi quay đi và bước về phía lối ra. Tay đặt lên cửa, ông dừng lại và nhìn về phía chúng tôi. Ông mở miệng định nói gì đó, nhưng ông ta quay đi, đẩy cửa ra ngoài và bước xuống bãi đậu xe rải sỏi. Ông ta băng qua bãi đậu xe và leo lên chiếc mô tô Kawasaki màu đỏ. Rồi, ông lại nhìn tôi qua cửa sổ, mỉm cười buồn bã. Đột nhiên, đôi mắt ông ta sáng lên, đảo qua đảo lại trong vài giây, rồi quay lại với vẻ thờ ơ lãnh đạm.
Giống như có ai đó đã bò vào tâm trí ông, nhìn nhanh xung quanh rồi nhảy ra ngoài. Ánh mắt lại buồn bã, ông ta dùng bàn tay quẹt trán, đội mũ bảo hiểm, nổ máy, rồi phóng đi. Mitch, tôi nói, vẫn nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi dần nhận ra người đó có thể là ai. Không phải ông ấy. Mitch nói, không còn nữa. Tôi quay lại. Mitch tay run rẩy nhấp một ngụm cà phê rồi đặt nó xuống. Anh muốn biết điều gì xảy ra khi nó đến gần anh. Cậu ta giơ tay lên như muốn nói, mong được chiều theo ý muốn. Tôi không hiểu rõ ý cậu ta muốn nói điều gì, nhưng bây giờ không phải là lúc để thúc ép. Mitch nhìn như sắp bật khóc tới nơi. Vươn tay qua bàn, cậu ta lấy tấm thẻ người đàn ông để lại và đưa cho tôi. Tôi lật nó lại và đọc, Công ty phục hồi và cải tạo Carver, chủ sở hữu P. Carver. Bố của Mitchell. Quy tắc 6. Đối với những người khác, kẻ đột nhập sẽ xuất hiện dưới dạng ma nơ canh hoặc hình nộm bằng cao su hoặc giá treo áo, v.v. Đừng để khách đến gần hắn. Chính xác thì những người khác nghĩa là gì? Mitch rời quán ăn ngay sau khi bố cậu ấy xuất hiện. Nhưng trước khi cậu ta rời đi, tôi đã hỏi cậu ta về cái gọi là những người khác. Tại sao kẻ đột nhập lại xuất hiện như một cái giá treo quần áo? Cậu ta chỉ nhún vai, quy tắc không cố định. Chỉ cần giữ khoảng cách, Mitch đang đề cập đến bố mình. Ông ấy không giống như vẻ bề ngoài. Cuộc gặp với Mitch hầu như không khai thác được điều gì, lại sinh ra thêm những nghi vấn đáng lo ngại hơn. Tại sao bố cậu ấy vẫn còn sống? Tại sao xe đạp của bố cậu ấy lại đỗ ở làn xe bên đường? Liệu đó có phải là bố của cậu ấy không nữa? Có phải Mitch đang trêu chọc tôi không? Có phải thực thể đó đang gây chuyện với cả hai chúng tôi? Hết nghi vấn này đến nghi vấn khác. Nỗi sợ hãi âm thầm dâng cao dưới lớp vỏ tĩnh lặng của mọi việc. Như thể bản thân hiện thực chẳng là gì ngoài một tấm chăn phủ lên một nỗi kinh hoàng không thể tả xiết. Một tấm màn có thể bị xé bỏ bất cứ lúc nào, bất kỳ giây nào. Quốc lộ 7 vắng vẻ hơn thường lệ. Chiếc Toyota Hatchback 1993 màu xanh của tôi dội tiếng ồn ào của những cái bánh xe cao su xuống mặt đường. Một vầng mặt trời đỏ rực đang lặn dần sau dãy núi xa. Bóng tối dần lan ra đuổi ánh sáng ban ngày trôi về phía tây. Trên nền trời hồng nhạt, đàn sáo di chuyển như một tổ ong kỳ dị. Việc lái xe luôn làm tôi dịu lại. Trước khi có xe, tôi thường đi bộ đường dài một mình trong rừng núi. Việc di chuyển liên tục luôn là một cái rất gì và này nọ. Bên ngoài, một mình và yên bình. Tôi vẫn cam kết tuân thủ các quy tắc. Ít nhất là cho đến khi tôi nghĩ ra điều gì đó tốt hơn. Dù sao đi nữa, ưu tiên tiếp theo của tôi sẽ là mời ai đó đến, một vị khách thực sự muốn ở lại. Có lẽ tôi sẽ cho thuê một phòng trống trong nhà. Có lẽ tôi sẽ gọi cho một người bạn cũ. Nói thì dễ hơn làm, đặc biệt là khi xét đến đại dịch. Dù sao đi nữa, tôi cần phải giải quyết vấn đề này. Phía trước, đậu bên đường cao tốc là chiếc xe máy Kawasaki màu đỏ. Tôi tăng tốc vượt qua trước khi kịp ghi nhận toàn cảnh. Xả ga, tôi kiểm tra gương chiếu hậu. Nó ở đó, chiếc xe màu đỏ, cách tôi khoảng 200 feet. Tôi ngoái đầu lại, nhìn lại qua vai tôi thấy chỉ có chiếc xe ở đó. Chuyển sang số lùi, tôi sững người. Tôi đã làm gì vậy? Mitch đặc biệt bảo tôi giữ khoảng cách, nhưng sự tò mò của tôi lại có ý tưởng khác. Tôi hít vào, tôi thở ra, tôi chuyển số lùi sang số tiến và nhìn chằm chằm vào con đường cao tốc vắng vẻ phía trước, kéo dài thẳng đến tận chân trời. Cứ về nhà thôi, tôi nghĩ, về nhà và đi ngủ. Nhưng tôi không làm thế. Tôi lại chuyển số lùi và lùi về phía chiếc Kawasaki màu đỏ. Chậm chậm dừng lại cách đó khoảng 10 feet, tôi bước ra ngoài, nheo mắt khi những đám bụi bay lên làm cay mắt tôi. Chiếc xe đậu ở đó, chân trống, chìa khóa vẫn cắm trong ổ khóa, mũ bảo hiểm đặt trên ghế lái. Tôi không phải thợ cơ khí, nhưng tôi chắc là không khí lúc này có mùi như động cơ hỏng vậy. Tôi liếc nhìn xung quanh. Lề đường cao tốc đi ra khoảng 20 feet rồi cắt xuống những cánh đồng cỏ. Cách đó khoảng 50 feet có ai đó ngồi trên lề đường. Bố của Mitch, P.T. Carver. Ít nhất đó là những gì tôi nghĩ từ khoảng cách này. Ông ngồi chống khuỷu tay lên đầu gối, nhìn ra sân và hút thuốc. Tôi đứng đó, cân nhắc các lựa chọn của mình, muốn rời đi nhưng lại để cho trí tò mò của mình chiến thắng một lần nữa. Tôi bước tới. Mùi xăng mỗi lúc một nồng hơn. Một chiếc xe đẩy màu đỏ nằm trên nền đất cứng bên cạnh ông. Tôi dừng lại cách đó khoảng 10 feet. Ông liếc qua, giao tiếp bằng mắt, gật đầu và quay lại nhìn.
Xe có vấn đề á? Tôi hỏi. Xe có vấn đề? Ông trả lời. Tôi có thể giúp được gì không? Ông ấy lắc đầu và rít một hơi điếu xì gà màu nâu, vị vani, tôi biết dựa vào mùi khói. Tất cả các câu hỏi của tôi ùa về. Sự thông cảm thay thế cho sự tò mò. Dù có thể hiện ra ngoài hay không, người đàn ông này trông có vẻ suy sụp. Như thể cuộc đời ông ta chẳng có gì ngoài sự thất vọng nối tiếp nhau. Ông ấy đang nhìn xa xăm về thứ gì đó ở những cánh đồng tít tắp kia. Tôi quay lại để xem ông ấy đang thấy gì. Không có gì. Chỉ có gió lung linh gợn sóng qua đám cỏ ngập nước. Những giọt ánh sáng ban ngày cuối cùng lại thấm xuống lòng đất. Ông ta chỉ tay, đi qua chỗ có lót ván, khoảng 200 feet. Ông ta nói. Mắt tôi dõi theo sự chỉ dẫn của ông ấy. Vẫn không có gì. Đi xuống cạnh mặt nước, ông nói. Tôi làm theo và nhìn thấy 3 con gấu màu nâu. Gấu mẹ và 2 đứa con đang uống nước. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy một con gấu bên ngoài vườn thú. Tôi thậm chí còn không biết chúng sống quanh đây. Có lẽ từ Bori đi xuống, ông ấy tiếp tục. Không có gì ngoài những vùng ngoài ô đã phát quang ở trên đó. Ông ta khạc nhổ khô khốc, ấn gót chân vào vết nhổ, xoay mắt cá chân như kiểu dập một điếu thuốc. Đúng lúc đó, gấu mẹ ngẩng đầu lên, liếc nhìn xung quanh như thể nghe thấy điều gì đó. Nó đứng đó một lúc rồi quay lại uống nước. Vậy cậu là bạn của con trai tôi? Ông vừa quan sát lũ gấu vừa nói. Không hẳn thế, tôi trả lời. Bạn trai á? Không. Thừa nhận cũng chẳng sao đâu. Không phải thật đấy. Ông mỉm cười buồn bã, nhắm mắt lại và rít thêm một hơi dài từ điếu xì gà chậm rãi. Chỉ là người quen thôi. Tôi nói, nó có nghĩa là gì? Người quen à? Những người biết nhau một cách trực tiếp. Ông ấy gật đầu. Cậu chuyển đến ở bên kia đường phải không? Đừng bận tâm đến những gã điên. Ông ta nói. Những gã điên? Tôi hỏi. Khu phố đầy dãy chúng. Ông ấy nói. Thật điên rồ. Ý là tôi hỏi về. Ông ấy giơ tay. Không phải bây giờ. Ông ấy nói. Ngày mai cậu hãy đến. Tôi sẽ trả lời bất kỳ câu hỏi nào cậu muốn về bất kỳ điều gì trong số đó. Chỉ là không phải bây giờ. Ông chỉ tay về phía chân trời như thể đó là khoảnh khắc bình yên duy nhất ông từng thấy trong nhiều năm. Tôi gật đầu. Ông mỉm cười ấm áp, rít một hơi cuối cùng và ấn điếu xì gà xuống nền đất cứng bên cạnh, dụi nó cho đến khi tắt hẳn. Lao những ngón tay dính tro lên chiếc áo khoác da màu nâu của mình, ông hít một hơi thật sâu, thở hắt ra và đứng dậy. Ông ấy rút ra một điếu xì gà khác đưa cho tôi lắc đầu. Khỏi đi. Tôi nói. Ông nhún vai, châm thuốc, rít một hơi và thở ra thêm làn khói có hương vani. Cậu biết phải làm gì khi gặp Palu không? Ông ấy nói. Palu? Ông chớp mắt ngạc nhiên không giấu sự thất vọng. Gấu nâu ấy, khi chúng đến gần, giơ tay lên, làm ầm lên và la hét á. Tôi nói, ngờ ngợ điều gì đó hồi tiểu học. Ông ta chế giễu. Đó là một cách hay để rồi đời với cái đầu bị kẹp giữa hàm gấu. Kéo thêm một hơi nữa, ông thở ra làn khói qua lỗ mũi. Nếu cậu gặp phải một con ở gần, ông dừng lại. Hãy cứ nói chuyện với nó. Giống như cậu đang làm ở đây, giả vờ nó là bạn cũ hay gì đó. Đã lâu rồi, hãy kể cho nó nghe về ngày hôm nay của cậu, hỏi thăm nó dạo này thế nào. Đôi mắt xanh lạnh lùng của ông chứa đầy ký ức, đảo qua nhìn lại chân trời xa xa khi nói, trong suốt thời gian đó, cậu cứ lùi lại, chậm rãi. Chậm nhất có thể. Không chậm như cậu đang cố bỏ chạy. Chậm rãi, hả? Nếu cả hai đều đi cùng một hướng thì sao? Ông ấy nhìn thẳng vào tôi. Biết sự khác biệt không? Tôi gật đầu. Ông quay lại. 10 lần hết 9, nếu nó chưa thẳng tay hành hạ cậu thì nó sẽ làm theo cậu. Nó tò mò, cậu cứ lùi lại, cứ nói chuyện với nó. Quai hàm ông siết lại rồi lại thả lỏng. Khi nào cậu cách nó khoảng 15-20 feet, cởi ba lô hoặc mũ ra, bất cứ thứ gì. Ông nhìn xuống đất. Đặt xuống đất, nó sẽ dừng lại và xem đó là gì. Đánh hơi, xem xét. Bây giờ cậu lùi lại nhanh hơn, nhưng không nhanh quá nhé. Một lần nữa, ông ấy nhìn thẳng vào tôi. Bí quyết là chấp nhận sự thật rằng cậu đang sợ hãi. Chấp nhận rằng tâm trí đang nói dối cậu. Cầu xin cậu chạy đi, thì thầm từng bài hát trong Kinh Thánh. Cậu có thể làm được điều này, cậu có thể chiến đấu, cậu có thể chạy. Ông ta vẫy tay như muốn nói. Và cứ thế. Nhưng nếu cậu để nỗi sợ hãi đó kiểm soát. Ông ta búng ngón tay với âm lượng lớn đáng kinh ngạc. Cậu xong đời. Ông ta nhìn đi chỗ khác, hất thẳng điếu xì gà của mình xuống, dậm mạnh nó rồi phun nước bọt. Thay vào đó, cậu hãy tự nhủ, chết tiệt, lúc này cậu thực sự sợ hãi, hãy chấp nhận điều đó và bất cứ điều gì khác trong đầu,
và đặt nó sang một bên. Đừng đẩy nó đi, đừng quên nó, chỉ cần đặt nó sang một bên và thay vào đó tập trung vào hơi thở, tập trung vào việc lùi lại, từng bước một thật chậm rãi. Ông ấy dừng lại một chút rồi nói tiếp. Sớm thôi, nó sẽ mất hứng thú và bỏ đi. Ông ấy lại nhìn vào mắt tôi. Thường thì vậy, nhưng nếu Balu muốn đánh nhau, thì cậu hãy nhắm mắt lại. Ông ấy nhún vai, ít nhất thì cậu cũng đã chiến đấu đến cùng. Vài giây dài trôi qua cho đến khi tôi nhận ra ông ấy đã nói xong. Cảm ơn, tôi nói, không thực sự biết phải nói gì nữa. Tôi quay lại cánh đồng. Gia đình gấu giờ đã không còn ở đó nữa. Ông ấy cười nhẹ và lùi lại. Này, cậu có thắc mắc gì về chuyện ma quái này? Ông ấy nhìn vào mắt tôi. Cậu biết nơi tôi sống rồi đó, cứ ghé chơi nhé. Tôi gật đầu, vẫn không chắc liệu ông ta là con rối, hồn ma, người thật hay là sự kết hợp nào đó của cả ba. Tôi sẽ nói thẳng với cậu rằng đừng đặt nặng bất cứ điều gì hàng xóm nói, đặc biệt là gã Howie chết tiệt. Chắc chắn rồi, tôi nói và quay lại xe của mình. Còn một điều nữa, ông ngồi xổm xuống, nhặt cái can xăng đỏ và lắc nó. Trống rỗng. Trạm xăng gần nhất cách đó khoảng 3 dặm. Tôi mang can xăng đầy quay lại và chúng tôi lái xe về nhà theo cùng một hướng. Dù còn do dự, tôi vẫn thích PT. Ông làm tôi nhớ đến ông bố già của mình dù đã yên nghỉ. Tuy nhiên, tôi không biết phải tin ai và tôi không thể quên được cách ánh mắt ông ấy đảo khắp bên ngoài quán ăn. Giống như có ai đó đã lẻn vào tâm trí ông và đảo nhanh một vòng trong đó. Có lẽ tôi bị hoang tưởng, có lẽ tôi đã nhìn nhầm. Nhưng không có sự hoang tưởng nào có thể giải thích được cái giá treo áo ở tầng hầm. Đó là điều đầu tiên vào sáng mai mà tôi muốn hỏi ông ấy. Tôi tấp vào làn xe của mình và ngồi đó một lúc trước khi bước ra ngoài. Những ngọn đèn đường màu cam hắt lên trên lớp nhựa đường ướt át. Một chấm nhỏ màu xám của một con mèo hoặc một con gấu mèo len lỏi xuống hàng rào nhà hàng xóm và lướt qua bãi cỏ mới cắt. Ngôi nhà bên kia đường tối om, làn xe vắng tanh, không có chiếc xe máy màu đỏ. Có lẽ PT đã về bằng một con đường khác. Tôi bước vào trong và kéo cánh cửa đóng lại sau lưng. Khi tôi nhìn thấy cánh cửa tầng hầm, tất cả ký ức đột nhiên ùa về. Nỗi sợ hãi ngày càng dâng lên khi tôi đang ở trong tình huống kỳ quặc này. Cánh cửa đã đóng lại, nhưng gần như đang van nài tôi mở nó ra. Em thầm cầu xin tôi kiểm tra xem cái giá treo áo có còn đó không, xem nó còn cách bao xa nữa. Quay người lại, tôi đi vào bếp, nhưng tôi dừng lại ở phòng khách và ngoáy đầu nhìn lại. Chết tiệt, thà làm cho xong còn hơn. Tôi quay người, bước tới, kéo mạnh cửa và bật đèn. Hít một hơi thật sâu và chậm rãi, tôi bước tới trước, từng bước một và tôi bị trượt chân. Bước nhanh về phía trước, 7 bước và ngã đập đầu vào góc tường. Cơn đau nhói lan lên chân trái của tôi. Ống chân của tôi bị gãy, ngoặt trái một góc 90 độ. Phần xương bên trong đẩy ra tôi lên như một cái u sưng tấy. Tôi gần như nôn mửa khi nhìn thấy nó. Mẹ kiếp! Tôi rít lên, nghiến răng và lùi vào góc khi hành lang dài tối tăm trải dài trước mặt tôi. Tôi không thể đứng vững. Tôi thậm chí không thể chạm tới ngọn đèn thứ hai. Tôi không thể nghĩ gì. Rất may, tôi đã quá sốc để có thể cảm nhận hết được nỗi đau đang dâng lên. Ít nhất là ngay lúc này. Tôi nhắm chặt mắt lại, hít vào thở ra. Hít vào thở ra. Adrenaline đẩy tôi vào trạng thái bình tĩnh lạ lùng. Tôi mở to mắt. Bây giờ mọi thứ đã sáng hơn một chút. Tầm nhìn của tôi đã được điều chỉnh. Nhưng hành lang vẫn bị bóng tối bao phủ. Tôi rút điện thoại ra, tăng độ sáng màn hình lên tối đa và chiếu xuống hành lang. Giá treo áo vẫn còn nguyên đó, nhưng bây giờ đã gần hơn. Tôi đoán là gần hơn khoảng 5 feet. Và bây giờ có một chiếc áo khoác len dày treo trên đó. Thế là xong cái vụ một bước mỗi tuần. Cất điện thoại vào túi, tôi ngước mắt nhìn về phía lối ra. Đến lúc rời đi rồi. Cẩn thận để tránh đau đớn hơn, tôi lật người lại. Một quá trình khó khăn và đau đớn. Tôi không đủ tiền thuê nhân viên y tế hay xe cứu thương nên phải tự bò lên cầu thang và gọi taxi. Ngoài ra, không đời nào tôi lại đợi dưới đây chỉ với cái giá treo áo khoác làm bạn đồng hành. Tại sao nghèo lại phải trả giá đắt như vậy? Tỏng. Một giọt nước đơn độc rơi đâu đó trong bóng tối. Tôi từ từ quay lại nhìn. Bóng dáng lờ mờ của giá treo áo đứng bất động. Mẹ kiếp, tôi định quay đi, nhưng có thứ gì đó chuyển động. Đằng sau chiếc giá treo áo khoác gần như không thể nhìn thấy được, có thứ gì đó đứng dậy. Tôi chỉ nhìn thấy bóng dáng của một người lờ mờ hiện ra làn da đỏ hồng.
Giống như da của một con lợn sắp chết, tôi cứng người, tê liệt. Mắt tôi từ từ điều tiết, từng giây trôi qua lâu như hàng thế kỷ. Đột nhiên, chiếc áo khoác len rung lên, hai bàn tay gầy gò nhưng to lớn bất thường thò ra từ trong bóng tối, quấn quanh cái giá treo áo. Nắm chặt, đôi bàn tay nhấc chiếc giá treo áo lên khỏi mặt đất, không một tiếng động. Im lặng. Một bước lao nhanh chóng về phía trước. Một tiếng thở dài thườn thượt, như thể phải tốn rất nhiều sức. Sau đó nó lại đặt xuống. Im lặng thêm một lúc. Rồi giá treo áo lại được nâng lên và lao nhanh về phía trước một bước nữa. Tiếng chân trần ướt át vang lên khi đè xuống và nhấc khỏi sàn bê tông. Lại một hơi thở căng thẳng nữa. Rồi chúng đặt nó xuống. Nó có một nhịp điệu gõ gần như thôi miên. Giống như một bài hát xa lạ, bất hòa. Một lần nữa giá treo áo lại được nhấc lên và tôi thấy là quá đủ rồi. Vặn mình sang một bên, tôi bám chặt tay vào lan can và nâng mình lên. Nhăn mặt đau đớn khi chiếc chân gãy vô dụng của tôi lết theo phía sau. Thêm những bước chân, thêm những hơi thở dồn dập. Nó đang di chuyển nhanh hơn, đang tiến đến gần hơn. Tôi tự đẩy mình về phía trước, từng cú đẩy khó nhọc một. Nghiến răng chịu đựng cơn đau ngày càng tăng. Mẹ kiếp, cái thứ đang giữ giá treo áo khoác lúc này đang ở trên cầu thang. Tôi không nhìn lại. Tôi không thể nhìn lại. Tôi tiếp tục lao về phía trước, từng chút một và sắp thoát rồi. Trong lúc đó, một hình ảnh khủng khiếp hiện lên trong đầu tôi. Hình ảnh những cánh tay dài màu da lợn vươn ra, trượt lên cầu thang với tới ống quyển của tôi. Càng nhích lại gần hơn cho đến khi tôi nắm lấy khung cửa bằng cả hai tay và lao về phía trước. Lao vào tầng trên, tôi xoay người và đá mạnh cánh cửa bằng chân lành. Đóng sầm cửa lại một cách thỏa mãn. Đặt chân lên cửa, lấy lại hơi thở. Tôi lắng nghe chuyển động nhỏ nhất bên dưới. Nhiều giây trôi qua, đến vài phút, không có gì. Cuộc đua của tôi cuối cùng đã kết thúc ổn thỏa. Sweet. Thì chết, đã đến lúc chặn cửa lại. Với cái chân bó bột, tôi khập khiễng băng qua đường trên chiếc nạng. 49 giờ đã trôi qua kể từ khi tôi ngã cầu thang và nhìn thấy kẻ đột nhập trong hầm. Hoặc ít nhất là nhìn thấy bàn tay của hắn. Dù sao thì cũng đã quá đủ rồi. Tôi cần một kế hoạch cụ thể và những câu trả lời cụ thể để xử lý việc này. Với cái đà này, kẻ đột nhập sẽ đến phòng tôi trong vòng vài tuần, thậm chí vài ngày tới. Tôi vẫn chưa biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu hắn đến tìm tôi, nhưng chắc chắn là tôi chẳng hề muốn biết. Thời gian không còn nhiều. Tôi gõ mạnh vào cửa nhà hàng xóm và có gì đó bên trong chuyển động. Qua những ô cửa sổ mờ, cuối hành lang, bóng của một cánh cửa khẽ mở. Ai đó nhìn ra ngoài, một hình bóng mờ nhạt. Tôi vẫy tay lịch sự. Họ đứng đó, nhìn tôi, bất động. Rồi họ lùi lại vào phòng và đóng cửa lại. Tôi toan giơ tay định gõ cửa lần nữa thì cửa trước P.T. Carver mặc quần bò và áo sơ mi nâu trông càng giống Clint Eastwood hơn trước nữa. Brandon, ông ấy mỉm cười ấm áp. Tôi há miệng định đáp lại, nhưng nhận ra tôi thậm chí còn không biết tên ông ấy, chỉ biết vòn vẹn những chữ cái viết tắt. Cứ gọi tôi là Paul. Ông ấy lùi ra khỏi cửa và ra hiệu mời tôi vào. Paul, tôi dùng nạng nhích về phía trước và đợi đã. Ông ấy với tay ra sau cánh cửa và lấy ra một hộp khẩu trang y tế xanh nhạt. Cậu không phiền chứ? Ông ấy đeo một cái lên mặt và trao một cái cho tôi. Tôi đeo khẩu trang lên. Già rồi, không thể mạo hiểm được nữa đâu, Paul nói, lùi ra khỏi cửa và lại ra hiệu mời tôi vào. Khi tôi bước qua ông ấy nhìn vào lớp bột xanh quanh chân tôi. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Ngã cầu thang. Ồ, đau đấy. Ông ấy đóng cửa lại. Dù bên ngoài là một ngày nắng đẹp, bên trong lại tối tăm. Tất cả rèm đều kéo xuống và mọi thứ chìm trong bóng tối, chỉ trừ vài ngọn đèn bàn tiết kiệm năng lượng và những tia nắng mỏng manh. Tôi nhìn quanh, mắt dần thích nghi. Bên trong căn nhà của Paul trái ngược hẳn với những gì tôi tưởng. Đấy là nói giảm nói tránh đấy. Nó cứ như một văn phòng cũ ở góc phố Wall vậy. Rất sang trọng. Đèn chùm bằng đồng vàng trên trần nhà. Tường phủ gỗ sồi bóng loáng với những họa tiết trang trí tinh xảo được khắc vào phần đỉnh. Những bức tranh phục hưng đắt tiền treo trên tường. Đúng là không nên đánh giá một ngôi nhà chỉ qua vẻ bề ngoài. Không có tầng trên, chỉ có tầng trệt, vài phòng ngủ và một cánh cửa dẫn đến thứ mà tôi cho là tầng hầm. Một hành lang dài dẫn tới phía sau ngôi nhà và tôi để ý thấy căn phòng mà từ trong đó có ai đã nhìn ra, cánh cửa vẫn đóng chặt.
Không khí có mùi như thuốc lá và vanilla. Không phải mùi hôi, ít nhất là đối với tôi. Mùi thuốc lá luôn khiến tôi nhớ về căn nhà của bố tôi khi tôi còn bé và vẫn tương đối hạnh phúc. Tôi cởi giày ra và ấn bàn chân đang mang tất xuống sàn nhà. Thảm trải sàn có vẻ lạ lùng, màu lá úa, sần sùi, sờn lỗ chỗ bên trên tấm ván ép. Xin mời, Paul ra hiệu cho tôi tiến vào phía phòng khách. Tôi lê bước sâu hơn vào trong ngôi nhà. Cậu cứ ngồi thoải mái nhé. Paul hất đầu về phía một chiếc sofa dài bằng nhung màu xanh lá. Tôi ngồi phịch xuống, cảm thấy nhẹ nhõm ngay tức thì. Trông thì bình thường chứ việc di chuyển bằng nạng thật sự gây mệt mỏi. Cậu muốn dùng gì không? Nước? Cà phê? Không, cảm ơn. Chắc chứ, uống nước nhé. Không, cảm ơn. Paul ngồi xuống một cái ghế gỗ trước mặt tôi. Cái ghế kêu răng rắc vì một thứ áp lực xưa cũ. Trông chênh, các chéo chân, ông ta dựa vào tường, quan sát tôi như một bác sĩ tâm lý đang nghiên cứu khách hàng. Sao nào? Tôi hít một hơi sâu rồi thở ra. Tối qua, tôi đã nhìn thấy hắn. Khuôn mặt của Paul vẫn không biểu lộ cảm xúc. Ông ta nhích người nhẹ nhàng. Thấy ai? Kẻ đột nhập. Tôi đổ người về phía trước. Những gì tôi nhìn thấy thật phi lý. Bàn tay gần như không phải con người. Tôi dần im bặt. Cậu có chụp ảnh không? Tôi lắc đầu. Tốt, cứ để nguyên thế. Tại sao? Ông ta quan sát tôi cẩn thận trước khi tiếp tục. Cậu đã đi khám bác sĩ chưa? Ông ta liếc xuống chỗ bó bột trên chân tôi, rồi lại nhìn lên. Tôi đảo mắt. Khám rồi. Cậu đã nói với ông ấy về chuyện? Không. Khuôn mặt ông ấy tràn đầy sự nhẹ nhõm một cách kỳ lạ. Ông ta nhoài người về phía trước và tựa khuỷu tay lên đầu gối. Không được kể cho ai khác về chuyện này, được chứ? Thậm chí là Mitch cũng không, cậu hiểu không? Được rồi. Paul ngồi lại, thò tay vào túi áo và lấy ra một điếu thuốc. Ông ta kéo khẩu trang xuống cằm. Nâng điếu thuốc lên miệng, kẹp nó giữa đôi môi mỏng, lấy ra một hộp quẹt và một tiếng rầm vang lên từ đâu đó sâu trong ngôi nhà. Ông ta cứng người, nhớn mày, lặng im. Ông cười nhún vai, châm một que diêm và sau đó lại một tiếng rầm vang lên. Paul thổi tắt que diêm và ném vào cái lon rỗng đặt trên một cái thùng nhựa màu vàng bên trái. Ông ta thở dài, khó chịu. Xin lỗi, ông ta đứng dậy và đi sâu vào trong nhà. Tôi nhìn theo khi ông ta quẹo vào hành lang sảnh. Không gian thật tĩnh mịch. Lúc này tôi đang bắt đầu tự hỏi liệu việc đến đây có phải là một ý tưởng hay không. Mọi thứ dường như không ổn. Đúng là lần gặp đầu tiên với Paul khá kinh ngạc, tôi không thể phủ nhận điều đó. Bài giảng dài dòng của ông ấy về việc giữ an toàn khi gặp gấu thật kỳ quặc, nhưng cũng có vẻ đáng yêu theo một cách kỳ lạ nào đó. Nhưng khi Paul xuất hiện tại quán ăn, Mitch trông thực sự hoảng sợ. Như thể cậu ta đã nhìn thấy một bóng ma hoặc một thứ còn ghê gớm hơn. Dù sao thì tôi chỉ muốn có câu trả lời và hy vọng Paul sẽ cho tôi điều đó. Hy vọng vậy. Ngay lúc đó, tiếng một cánh cửa kêu tách trong hành lang tiền sảnh. Nó đóng lại. Một chút mùi hơi xăng và tóc cháy khẽ lan tỏa vào phòng. Cái mùi này đã xuất hiện nhiều lần. Đột nhiên có tiếng nói chuyện rất khẽ. Âm thanh nhỏ, đến mức tôi nghĩ có thể chỉ là do tôi tưởng tượng ra mà thôi. Quanh góc phòng, dọc theo hành lang, những tiếng nói lảo xảo. Có ai đó đang cãi nhau ư? Tôi nghiêng đầu và cố gắng lắng nghe nhưng... Xin lỗi vì chuyện vừa rồi. Paul đột ngột bước vào phòng. Không sao. Với tư thế thẳng đơ kỳ quặc, Paul ngồi xuống cái ghế sofa đối diện tôi. Một chiếc ghế bọc nhung nâu với những bức vẽ cổ xưa về những ngôi nhà ở nông thôn và đàn vịt khiến tôi liên tưởng đến chiếc ghế ở nhà bà ngoại. Cũng chính là chiếc ghế tôi nằm sau khi bố tôi qua đời. Tuy nhiên, lúc ấy tôi không hẳn là đang ngủ. Tôi chỉ nằm đó, nhìn chòng chọc vào trần nhà, nghĩ, vậy là hết rồi á? Bố không còn trên đời này nữa, và bây giờ mọi người lại tụ họp, ăn xà lách bắp cải và gà tây, và thế là xong. Có vẻ hơi không được kịch tính cho lắm. Cậu muốn nghe câu trả lời à? Paul châm thêm một que diêm. Ông ta thắp điếu thuốc, rồi cuối cùng hút một hơi chậm rãi, một cách thỏa mãn. Ông thở ra, làn khói lượn lờ quanh người ông ấy một lúc, rồi từ từ trôi về phía phòng ăn, xuyên qua những tia nắng xỉn màu. Tại sao Mitch lại nghĩ rằng ông đã chết? Tôi hỏi. Paul gật đầu, như thể đã dự đoán được câu hỏi này. Với tay sang bên hông chiếc ghế, ông ta gõ nhẹ điếu thuốc bằng ngón trỏ, những mảnh tro tàn lả tả rơi xuống chiếc hộp thiếc, khi mà Mitch và Evelyn, em gái của nó, còn bé. Tôi đã từng mắc một số vấn đề sức khỏe rất nghiêm trọng. Giờ vẫn còn, thú thực là vậy. Nhưng bây giờ tôi đang được điều trị và tình trạng đã đỡ rất nhiều.
Ông đưa điếu thuốc lên môi, định hút thêm một hơi, nhưng bỗng dừng lại, như nhớ ra một điều gì đó. Ông hạ điếu thuốc xuống. Sau khi ba mẹ tôi mất, tôi bắt đầu tin rằng có thứ gì đó đang bám theo, bủa vây lấy tôi. Ông ta cựa quậy khó chịu trên ghế. Đầu tiên chỉ là những chuyện nhỏ, tiếng động ban đêm, thức ăn hỏng trước khi hết hạn sử dụng. Những chuyện quá nhỏ để kể ra, nhưng cũng quá lớn để có thể xem như là không có gì. Ông ấy nhìn thẳng vào mắt tôi, rồi lại nhìn đi chỗ khác và hút một hơi ngắn. Tôi lại nhớ đến hộp sữa đã hết hạn trong tủ lạnh. Một trong những câu hỏi chưa có lời giải đáp vẫn luẩn quẩn trong tâm trí tôi, như con muỗi cố chấp vo ve bên tai. Paul thở dài. Tôi vốn là một người theo chủ nghĩa duy lý, nên khả năng xảy ra những chuyện siêu nhiên. Ông vẫy vẫy tay như một ảo thuật gia. Tôi chưa bao giờ xét đến. Ông ấy lại ngừng lại, liếc nhìn tôi như đang đánh giá phản ứng của tôi. Hãy kiên nhẫn nghe tôi, vì tất cả những điều này đều dẫn đến một điểm. Ông tiếp tục. Một đêm nọ, vào năm 94 hay 93 gì đó, mọi người đều đang ngủ. Là thứ năm, nên tôi xuống tầng hầm lấy một hộp đào và một chai bia. Ông chỉ xuống sàn nhà. Lúc đó không có đèn, nên tôi quay lại với một cái đèn pin và... Ông dần im lặng. Đôi mắt xanh lạnh của ông ấy vẫn dán chặt xuống sàn nhà. Lúc này, có ai đó ở dưới, chỉ đứng đấy, ở cuối hành lang xuống tầng hầm, quay lưng về phía tôi. Tôi muốn hét to, la lên, chạy lên lầu lấy khẩu súng 9 ly của tôi, nhưng thay vào đó, tôi chỉ đứng im như con mồi bị ánh đèn pha chiếu trúng. Paul nhìn thẳng vào mắt tôi. Đó là lúc tôi nhận ra rằng kẻ đột nhập này, cao hơn 7 feet, đã mắc kẹt một nửa trong bức tường bê tông, như thể bức tường đã được đóng khuôn bao quanh hắn và khô cứng lại. Paul lắc đầu như thể rùng mình. Cảnh tượng quá kỳ lạ. Tôi chẳng thể nghĩ ngợi gì cả. Ông cúi về phía trước và dụi trán bằng ngón tay cái. Một động tác kỳ lạ đột ngột khiến tôi chú ý. Nó làm tôi nhớ đến Mitch và Howie cũng từng làm một động tác tương tự. Sao vậy chứ? Chuyện trở nên thực sự tồi tệ sau đó. Càng cố chống cự, nó càng tệ hơn. Càng cố tìm hiểu. Ông im lặng một lúc. Tất nhiên, không ai khác nhìn thấy hắn. Họ chỉ nhìn thấy một đống hộp các tông. Ông im lặng một lúc nữa, nhìn khắp căn phòng. Vào một đêm, đó là một đêm thu lạnh lẽo. Tôi đã phải chịu đựng cơn ác mộng này suốt nhiều tuần rồi. Tôi uống cạn 2 chai cognac và mang khẩu 9 ly xuống tầng dưới, tiến thẳng tới hắn. Ông ấy chĩa ngón tay làm động tác như cầm súng và hướng về phía tôi, ấn nòng súng vào giữa đôi mắt chết chóc của hắn và bóp cò. Ông ta làm động tác như đạn bật lại, rồi rũ cánh tay lên đùi mình. Anh bạn đó chẳng hề giật mình. Viên đạn xuyên thẳng qua hắn, nảy ra khỏi góc sau và trúng vào tay tôi. Ông giơ bàn tay trái lên, ngón út đã bị cụt đến khớp đầu tiên. Lạ thật, sao tôi lại không để ý đến chuyện này? Paul lắc tay như thể bị tê liệt và lại ngả người vào ghế. Sau đó Holly dọa sẽ bỏ đi cùng với các con. Ông dụi má vào mu bàn tay trái, suy tư. Tôi cũng muốn bỏ bản thân mình mà đi luôn, nếu có thể. Rồi ánh mắt ông sáng lên như nhớ ra điều gì. Để tôi chỉ cho cậu xem cái này. Paul đứng dậy khỏi ghế. Ông bước về phía cửa dẫn xuống tầng hầm. Tôi vẫn ngồi yên. Sau vụ chạm trán lần trước với tên đột nhập, tôi không hề say mê cầu thang hay tầng hầm chút nào. Cậu đi không? Sau khi nhận thấy sự do dự của tôi, Paul quay lại nhìn tôi với cái nhìn giống như bố tôi vẫn thường làm, cố gắng che giấu sự thất vọng. Phán xét trong âm thầm. Tôi đờ người, nắm lấy nạng và đứng dậy. Paul khẽ mỉm cười, kéo khẩu trang lên mặt và lấy ra một vòng chìa khóa từ trong túi. Khẽ ậm ừ, ông ta lật dở vòng chìa khóa, lấy một chìa tra vào ổ khóa. Không được, ông ta cất chìa khóa đó và tiếp lật dở, vẫn tiếp tục ậm ừ trong họng. Trong khi đó, tôi đứng cách đó khoảng 10 feet, đầu ngước lên, mắt nhìn chằm chằm vào căn phòng bí ẩn ở cuối hành lang. Cánh cửa vẫn đóng chặt. Ông sống một mình à? Đúng vậy. À, đúng mà cũng không đúng. Ông ta mở một chiếc chìa khóa khác và thử vặn. Không được, tôi có một người bạn cũ sống trong căn phòng cuối hành lang. Tôi là người trông coi, đại loại vậy. Ông đã làm một việc tốt. Tôi nợ họ một ân tình. Tôi cân nhắc xem có nên hỏi thêm liệu họ có phải là khách lưu trú để giữ kẻ đột nhập không di chuyển thêm không, nhưng có cái gì đó khiến tôi phải giữ im lặng. Paul thở dài, tách cái chìa khóa thứ 3 từ cái vòng, giữ nó trước mắt, nghiên cứu nó như một thợ kim hoàn xem xét một viên kim cương khả nghi. Ông ta đưa nó xuống ổ khóa, tra nó vào và vặn. Cuối cùng, cửa cũng mở. Quá tăm ba,
Paul nhìn xung quanh, cố gắng lựa lời để nói, cũng giống như Howie vẫn thường làm. Lắc đầu, ông ta cất chìa khóa và bước xuống vào bóng tối. Ông ta bật đèn, ánh sáng huỳnh quang lạnh lẽo chập chờn bừng lên. Tường bê tông và những bậc thang gỗ phủ đầy lớp bụi dày. Paul quay lại nhìn tôi qua vai. Cậu ổn với cầu thang chứ? Ông ta nhìn xuống cái chân bó bột của tôi. Ông hất đầu, tựa vào lan can ấy, rồi quay lại, bước sâu hơn vào tầng hầm. Tôi lết về phía đầu cầu thang. Dãy cầu thang dường như sâu hơn dự tính, như thể nó sâu xuống 1,5 tầng thay vì chỉ 1 tầng. Paul đứng ở dưới, có một cái cửa khác ngay phía trước ông ấy. Mặc dù có khi cửa không phải là từ chính xác nhất, nó giống như một nắp hầm hơn bằng kim loại và được giữ bằng một cái tay nắm cỡ cánh tay thay vì tay nắm cửa. Tôi không muốn vào tầng hầm, nhưng sức nặng của sự tò mò đã lại thôi thúc tôi. Lần nào cũng thế. Paul nắm lấy tay nắm, dựa vào tường và kéo. Những cánh tay gầy guộc của ông ấy co lại và căng ra khi cái tay nắm từ từ di chuyển về phía ông. Nghiến răng, Paul kéo mạnh hơn nữa cho đến khi cái tay nắm cuối cùng cũng chịu nhượng bộ, đột ngột thụt ra đằng sau. Cái cửa kim loại tự động lao xuống cùng với một tiếng vang, những đám mây bụi bắn ra từ các cạnh cửa. Paul lau mồ hôi trên trán bằng mặt sau cánh tay, hạ thân người đứng tấn trên hai chân và nắm lấy đáy cửa bằng cả hai tay. Nâng lên, ông ấy đẩy cửa lên thẳng đứng. Nó ép phẳng lên trần nhà. Phía trước hoàn toàn tối om, tối đen như mực. Paul tiến lên phía trước và tôi im lặng lần theo. 5 giây dài trôi qua cho đến khi một ngọn đèn bật sáng. Ánh sáng lạnh, le lói. Cậu ổn chứ? Giọng Paul vang vọng lên cầu thang. Vâng, tôi ổn. Tôi nói, bước về phía trước. Đi xuống cầu thang bằng nạng khó khăn hơn tôi tưởng. Cả hành trình nguy hiểm kéo dài khoảng 3 phút cho đến khi cuối cùng tôi bước chân vào tầng hầm. Một hành lang dài và hẹp dẫn đến một nhánh rẽ hai hướng. Sàn đất, tường gỗ ép. Tôi có nền tảng kỹ thuật và xây dựng. Paul vẫn tiếp tục bước đi, xây dựng nơi này từ đầu đến cuối. Ông ấy dừng lại ở nhánh rẽ và nhìn cả hai hướng, nghĩ ngợi. Ông nhìn sang trái, nhìn sang phải, lại nhìn sang trái. Ông ấy lắc vai, phải đi theo đường này. Ông ấy tiến về phía trước, tôi theo sau. Cái tầng hầm này rộng hơn những gì cậu có thể nghĩ tới, ông ấy nói khi rẽ qua một góc. Một hành lang hẹp khác kéo dài khoảng 20 feet cho đến khi chạm tới một ngã ba. Paul tiếp tục đi và tôi vẫn tiếp tục theo sau. Tôi đã dựng lên những bức tường này, cố gây nên một mê cung để làm chậm hắn lại. Ông ta cười khẩy, rẽ qua một góc khác, rồi tôi lắp một cửa hầm trú ẩn và... Tiếng ông ta tắt dần khi rẽ qua một góc nữa. Sao không xây dựng một hầm trú ẩn bao vây kẻ đột nhập? Tôi hỏi. Paul quay lại nhìn tôi và nở một nụ cười ảm đạm. Tôi đã thử rồi. Và... Không hiệu quả, ông ta nói, với ánh mắt tràn đầy những ký ức u ám. Tôi không hỏi thêm. Chúng tôi bước vào một căn phòng rộng 10 feet vuông. Paul bước vào giữa phòng, rồi quay lại nhìn tôi. Đây nè, anh bạn, đây là công trình của một tên điên trước đây. Ông ta nhìn quanh, nhớ lại từng khoảnh khắc. Holly đã bỏ tôi khi tôi đang xây dựng nó. Ông ta lắc đầu và nhổ nước bọt xuống sàn. Tôi không trách cô ấy. Ông ta nhìn thẳng vào mắt tôi. Nghe đây, cậu bé. Ông ta ngừng một lúc. Cậu muốn tất cả những chuyện này biến mất, không muốn gặp phải những chuyện lạ lùng đó nữa đúng không? Hãy tập trung vào bản thân cậu. Tôi chớp mắt. Cái gì cơ? Ông ta tiếp tục, nhún vai. Tôi biết nghe có vẻ kỳ quặc, nhưng sau khi Holly cùng với các con rời bỏ tôi, thì tôi mới thực sự bắt đầu chuyển mình. Tôi ngừng uống rượu, đi tìm sự trợ giúp, sự hỗ trợ chuyên nghiệp. Bắt đầu uống thuốc, loại thuốc đúng bệnh. Và quả thật, tất cả những chuyện ấy đã biến mất. Không còn người đàn ông trong tầng hầm, không còn những ảo tưởng thay đổi thực tại nữa. Tôi biết đây là điều cuối cùng cậu muốn nghe, nhưng tất cả những chuyện này, chúng đều nằm trong tâm trí cậu. Hoặc ít nhất cũng chủ yếu nằm trong tâm trí cậu. Ông không nghĩ là kỳ lạ khi những ảo giác của tôi lại trùng khớp với những gì ông đã trải qua sao? Paul gật đầu thấu hiểu. Vậy theo cậu, cái gì đã gây nên tất cả chuyện này? Tôi lắc đầu. Ông Paul thở dài. Tờ ghi chú, con trai của ta, dù nó có ý tốt, nên mới để nó ở trước cửa nhà cậu. Tôi chỉ muốn rời đi ngay lúc này. Tôi cảm thấy mệt mỏi. Mọi thứ dường như mâu thuẫn với nhau. Cậu có từng nghe về một tulpa chưa? Ông ấy cúi về phía trước và đặt tay lên vai tôi. Tôi không đáp lại. Tôi chỉ đứng đó, nhìn chăm chăm vào ông với ánh mắt trống rỗng trên cái nạng của mình. Tulpas, Paul tiếp tục.
là những thứ không tồn tại cho đến khi cậu tin rằng chúng tồn tại. Càng tin rằng chúng tồn tại, chúng càng trở nên hiện hữu, và khi chúng trở nên hiện hữu hơn, chúng càng có thể làm phiền cậu. Tôi mà không mệt mỏi rã rời thì tôi đã cười ha hả rồi. Được rồi. Nghe này, tôi không nói rằng đó là những gì đang xảy ra, nhưng có thể đó chính là những gì xảy ra. Vâng. Mitch, Chúa xót thương nó vì nó vẫn nghĩ rằng tất cả đều là thực. Nghĩ rằng nó đã tác động đến tôi nhiều năm về trước. Nghĩ rằng nó đang sử dụng tôi để lừa dối những người khác để thờ phụng nó hay cái gì đó. Ông ấy mỉm cười buồn bã. Mỗi lần là một câu chuyện khác nhau. Paul lắc đầu. Tất cả những gì tôi có thể nói là điều này. Nó chỉ thành hiện thực khi cậu cho phép nó xảy ra, và cách duy nhất để ngăn chặn nó là tìm ra vấn đề trong cuộc sống của cậu và khắc phục nó. Có gì đó trên lầu đang di chuyển. 3 bước chân nhanh như cắt. Paul liếc nhìn lên trần nhà, rồi lại nhìn xuống tôi. Đừng bận tâm đến kẻ đột nhập và tuân theo luật lệ cho đến khi cậu khắc phục được vấn đề trong cuộc đời mình, hoặc cho đến khi cậu ngừng tin vào nó, rồi cậu mang cái giá treo áo ra ngoài ô, rồi đốt nó đi. Được không? Được. Tôi ngập ngừng. Cuối cùng, ông ấy rút tay khỏi vai tôi. Nếu cậu cần giúp đỡ bất cứ điều gì, tôi luôn ở đây. Bất kỳ vấn đề về rượu, tiền bạc hay cuộc sống. Ông nói, với ánh mắt đầy chân thành. Chuyện này thật sự khiến cậu bị rối loạn, khiến cậu khó biết ai là người đáng tin cậy, đúng không? Đôi khi nó gần như nhập vào xuất ra trong thể xác những người quen cậu, kiểm soát họ. Nhưng tất cả đều chỉ trong đầu cậu thôi. Giọng ông ấy bây giờ đã thay đổi, nghe gần như hứng khởi. Một phần tôi tự hỏi liệu có phải kẻ đột nhập đang kiểm soát ông ấy không? Thích thú vì đang làm tôi lú lẫn. Tôi lắc mạnh đầu như thể đẩy văng những suy nghĩ đó đi. Lại một tiếng rầm ở trên vang lên. Lần này, Paul giả vờ như không nghe thấy. Tôi nên rời đi thôi, tôi nói, lùi lại. Được rồi, cậu bé, Paul nói, như thể tôi là con trai ông ấy. Tôi quay lưng lại, cố gắng di chuyển một cách cẩn thận, nhanh nhất có thể mà không để mình vấp ngã. Tôi vất vả dùng nạng men theo lối mê cung của tầng hầm, lên những bậc thang và ra khỏi cửa chính. Bước ra khỏi nhà Paul, tôi hít thật sâu làn không khí trong lành. Cảm giác như được giải cứu khỏi chết đuối. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Lúc này tôi không tin tưởng Paul, Mitch hay Howie nữa. Không có gì chắc chắn cả và mọi thứ đang dần trở nên tồi tệ hơn. Tôi khập khiễng bước sang phía bên kia đường và điện thoại của tôi rung lên. Tôi dừng lại ở giữa đường, lấy điện thoại ra và mở màn hình lên. Nheo mắt lại, tôi giơ nó lên sát mặt. 27 cuộc gọi nhỡ. Mitch Carver. Tất nhiên rồi,